안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 네. 밖에 비가 오나요? Bên ngoài có mưa ạ? 아니에요. Không ạ? 아까 해가 되게 쨍쨍하게 쬐더라고요. Nãy thầy thấy mặt trời rất là chói chang ạ. 네. 오늘 더울 것 같습니다. 그죠? Em là nghĩ rằng là chắc hôm nay sẽ nóng đúng không ạ? 예, 지난주 이번 주에 제가 달랏에 갔다 왔습니다. Tuần vừa rồi thì thầy có đi Đà Lạt về ạ. 예, 달랏은 1,500m 높더라고요. Thầy thấy là Đà Lạt là có độ cao là 1.500 mét so với mực nước biển ạ. 그래서 아주 시원하고 Nên là rất là mát ạ. 예, 새벽에는 굉장히 춥더라고요. Sáng sớm thì rất là lạnh ạ. 예, 왜 베트남 분들이 달랏을 좋아하는지 알겠어요. Bây giờ thầy hiểu được tại sao người Việt lại thích Đà Lạt rồi ạ. 시원합니다. Tại vì rất là mát ạ. 그런데 이제 높아가지고 Nhưng mà tại vì là cao quá ạ. 조금 머리가 좀 아픈 것 같아요. Nên thầy thấy hơi bị đau đầu ạ. 예, 또 숨도 좀 쉬기 어렵고. Với lại hơi khó thở ạ. 그 1,500m부터 조금 그런 증상이 있을 수 있답니다. Nói chung là người ta nói rằng từ độ cao 1.500 mét trở lên thì có thể xuất hiện những cái hiện tượng như vậy ạ. 예, 하여튼 뭐 그렇게 심하고 이런 건 아닌데 Nhưng mà nói chung là nó cũng không phải nghiêm trọng quá ạ. 상담을 이제 계속하니까 Nhưng mà tại vì cứ liên tục tư vấn ạ, 말을 계속하잖아요. cứ liên tục nói ạ, 그러니까 숨 차는 거예요. nên là mới bị hụt hơi ạ. 하여튼 이틀 동안 Nói chung là trong vòng 2 ngày ạ, 예, 전도 집회를 하고 왔는데 thầy đã giảng về bài hội thảo kinh thánh ạ. 아프리카 같은 데는 Những nơi như là ở bên châu Phi ạ, 원데이 세미나를 합니다. người ta sẽ là one day seminar, tức là hội thảo kinh thánh chỉ trong một ngày ạ. 하루 만에 전도 집회 다 하는 겁니다. Tức là trong một ngày là họ giảng hội thảo kinh thánh từ đầu đến cuối luôn ạ. 예, 아침부터 Từ sáng ra ạ, 저녁까지 하는 cho 거죠. đến tối luôn ạ. 밥을 한 번 먹는다 그래요. Người ta nói là ăn cơm hôm đấy ạ, nghe bài giảng chỉ nghe ăn cơm một lần thôi ạ. 점심만 먹고. Chỉ ăn mỗi bữa trưa thôi ạ. 근데 그렇게 복음 전할 곳이 많으니까 Nói 그렇게 하시는데요. chung là tại vì có nhiều nơi truyền giảng ạ, nên như vậy ạ. 아, 저희도 그렇게 많이 하면 좋겠다 싶어요. Xong rồi thầy suy nghĩ là chúng ta cũng làm nhiều cái như vậy được thì tốt ạ. 예, 이번에 달랏에서는 이틀 동안 했지만은 Mặc dù lần này ở Đà Lạt chúng ta tổ chức trong 2 ngày ạ. 예, 우리도 전도할 곳이 있다면은 Nhưng mà nếu như mà có những nơi khác nữa để chúng ta truyền giảng ạ, 예, 그렇게 하면 좋겠습니다. thì thầy nghĩ rằng là nếu như mà chúng ta cũng có thể làm được những nữa như vậy nữa rất tốt ạ. 또 전도할 수 있는 사람들이 많이 생기면 좋겠고요. Thầy cũng mong là có thêm nhiều người để cho chúng ta có thể truyền giảng hơn nữa ạ. 우리가 두 명이 상담할 수 있으면 Nếu như chúng ta có thể tư vấn 2 người ạ, 예, 두 곳에 갈 수 있잖아요. thì chúng ta nếu ví dụ có 2 người có thể tư vấn thì chúng ta có thể đi 2 nơi để tư vấn đúng không ạ? 달랏의 인구가 한 25만 명 정도 되더라고요. Thầy thấy là 26만 dân 명? số ở Đà Lạt là khoảng 260.000 người ạ. 그래서 작은 곳이 아니거든요. Nói chung cũng không phải là một khu vực nhỏ ạ. 26만 명이면은 260.000 엄청 người 많은 ạ. 겁니다. 예. Là rất nhiều đấy ạ. 그런 곳에 큰 교회들도 많이 있거든요. Ở đó cũng có nhiều hội thánh lớn ạ. 예, 그래서 이렇게 달랏에도 우리가 충분히 전도할 수 있겠다. Nên thầy suy nghĩ là chúng ta cũng đủ để có thể có lý do để truyền giảng ở Đà Lạt ạ. 예, 그런 생각이 들었습니다. Nói chung là thầy vừa rồi có cái suy nghĩ như vậy ạ. 그래서 우리 형제님들이 성경을 열심히 배우고 준비해서 Nên là thầy mong là các anh em của chúng ta, các người anh em ạ, hãy siêng năng chăm chỉ học sách kinh thánh ạ. 또 많은 곳에 가서 예, 복음을 전하면 Để mình 좋겠습니다. chia nhau ra đi nhiều nơi để truyền giao tin lành ạ. 잠깐 기도하고 Chúng ta cùng cầu 시작하겠습니다. nguyện và bắt đầu ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương. 저희에게 은혜를 주시고 Chúa đã ban cho chúng con ân điển. 주님께서 늘 저희를 관심 써주시는 것 참으로 Và chúng con 감사드립니다. cảm tạ Chúa vì Ngài luôn bận tâm cho chúng con. 말씀을 통해서 주의 뜻을 알게 하시고 Chúa cho chúng con nhận biết được ý muốn của Ngài thông qua lời của Chúa. 우리가 순종함으로 주의 뜻을 쫓아갈 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể đuổi theo lời của Chúa bằng sự vâng phục. 주님 성경을 배울 때마다 주님께서 우리들에게 해주신 그 귀한 은혜의 일을 알기를 원합니다. Chúa ơi, chúng con mong muốn rằng mỗi khi học về lời của Chúa, chúng con luôn ghi nhớ đến ân điển mà Chúa đã ban cho chúng con. 저희들 마음을 채워주시고 Và xin Chúa lấp đầy trong tâm lòng của chúng con. 또 그리스도인으로서 만족된 삶을 살 수 있도록 Và xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể sống một đời sống thỏa nguyện với tư cách là một cơ đốc nhân.
예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 고린도후서 Chúng ta cùng mở sách Cô-đinh-tô 2 ạ. 고린도후서 1장입니다. Cô-đinh-tô 2 đoạn 1 ạ. 고린도후서 1장 Cô-đinh-tô 2 đoạn 1 ạ. 3절부터 Từ câu 3 5절까지 보겠습니다. cho đến câu 5 ạ. 찬송하리로다. 그는 우리 주 예수 그리스도의 하나님이시요 자비의 아버지시요 모든 위로의 하나님이시며 Chúc tạ Đức Chúa Trời, Cha của Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ, là Cha nhân từ và Đức Chúa Trời của mọi niềm an ủi. 우리의 모든 환난 중에서 우리를 위로하사 우리로 하여금 하나님께 받는 위로로서 모든 환난 중에 있는 자들을 능히 위로하게 하시는 이시로다. Ngài an ủi chúng tôi trong mọi hoạn nạn để chúng tôi có thể dùng chính sự an ủi mà Đức Chúa Trời đã an ủi chúng tôi để an ủi những người khác trong bất cứ hoạn nạn nào họ gặp phải. 그리스도의 고난이 우리에게 넘친 것 같이 우리의 위로도 그리스도로 말미암아 넘치는도다. Vì như sự đau đớn của Đấng Christ tràn đầy trong chúng tôi thể nào, thì nhờ Đấng Christ mà sự an ủi của chúng tôi cũng tràn đầy thể ấy. 3절에 보시면은 Chúng ta nhìn ở trong câu 3. 하나님은 모든 위로의 하나님이시며 Ở đây có nói là Đức Chúa Trời của mọi niềm an ủi ạ. 예, 하나님은 위로의 하나님이시죠? Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của niềm an ủi đúng không ạ? 예, 그래서 Bởi vậy nên ạ, 우리가 성경을 통해서 thông qua sách Kinh Thánh ạ, 위로의 하나님을 만날 수가 chúng ta có 있습니다. thể gặp được Đức Chúa Trời của sự an ủi, của niềm an ủi ạ. 모든 사람에게 위로가 필요하죠? Tất cả mọi người đều cần sự an ủi đúng không ạ? 예, 그리고 우리 시대는 Và trong thời đại của chúng ta bây giờ ạ, 더욱더 큰 위로가 필요한 시대인 것 là 같습니다. thời đại càng cần sự an ủi hơn nữa ạ. 예, 우리는 알게 모르게 nhiều khi 많은 압박과 또 부담감 속에 살고 있고 có khi là chúng ta đang sống ở nhiều trong cái sự bức bối và áp lực mà nhiều khi chúng ta cũng không hay nhận thức được ạ. 또 때로는 내가 힘든 것도 알지 못한 채 그렇게 사는 거예요. Còn đôi khi mà chúng ta sống mà chúng ta không biết được rằng mình đang mệt mỏi ạ. 이 현대인들의 그런 모습입니다. Đó chính là hình ảnh của người hiện đại ngày nay ạ. 이 세상은 thế gian ạ, 점점 편해지는 것 같지만 mặc dù nhìn có vẻ như dần dần đang trở nên tiện lợi ạ, 점점 마음은 메말라가죠. nhưng mà lại khiến cho tấm lòng của con người càng ngày càng trở nên khô hạn đúng không ạ? 예, 점점 위로가 적어지는 시대에 살고 있습니다. Chúng ta đang sống ở trong một thời đại mà sự an ủi dần dần biến mất ạ. 제가 얼마 전에 책을 보다가 Không lâu trước thì thầy có đọc một cuốn sách ạ. 또 아주 유명한 책이라고 해서 한번 봤는데요. Được thấy bảo rằng cuốn sách đó là cuốn sách nổi tiếng nên là thầy đọc thử ạ. 위로에 대한 책이었습니다. Cuốn sách đó là nói về sự an ủi ạ. 예, 그 첫 장을 보고 눈물이 나더라고요. Khi mà đọc cái đoạn đầu tiên một cái là thầy đã chảy nước mắt ạ. 그 첫 장의 내용은 Nội dung ở cái trang đầu tiên ạ, 참 수고 많았습니다. có nói một câu đó là bạn vất vả nhiều rồi. 뭐 어찌 됐건 수고했습니다. Dù thế nào đi nữa thì bạn cũng đã vất vả nhiều 그 rồi. 위로하는 책이었거든요. Nó là một cuốn sách nói về sự an ủi ạ. 근데 모르겠어요. 그런 말들을 잘 안 듣나 봐요. Nói chung là thầy cũng không biết nữa, chắc là có lẽ là trong thường nhật mình ít khi được nghe 그러니까 cái câu như 그게 vậy ạ. 이제 한국에서 좀 유명한 책인데 Nói chung cái sách đó là sách nổi tiếng ở bên Hàn Quốc ạ. 내용은 별거 없어요. Nội dung của 보니까. nó thì cũng không có gì đặc biệt ạ. 근데 첫 부분은 이제 좀 마음에 와닿더라고요. Nói chung cái phần đầu ạ, nó khiến cho thầy cảm thấy ấn tượng ạ. 그러니까 어찌 됐든 수고 많았다는 거예요. tóm lại 그런 위로의 말을 쓰는 책인데 cái sách này đang nói về sự an ủi là mình đã vất vả. 그게 왜 베스트셀러가 됐을까? 유명한 책이 됐을까? 많이 팔렸을까요? 그 책이 왜 많이 팔렸을까요? Tại vì sao cuốn sách đó lại được bán chạy như vậy ạ? 그 위로의 말들이 기록돼 있기 때문에 그런 것 같습니다. Thầy nghĩ là do là bởi trong đó có ghi chép những lời về sự an ủi ạ. 참 저도 웃기더라고요. Nói chung thầy cũng thấy mắc cười ạ. 왜냐면 그 사람을 알지도 못하고 Trong khi là mình cũng không biết về người đó ạ. 그냥 책에 있는 내용이고 Mà nó chỉ là một nội dung trong cuốn sách thôi ạ. 뭐 저한테 뭐 제 사정을 알고 말하는 것도 아니고 Và người ta cũng không phải là biết sự tình của thầy rồi nói ra. 그런데 Tuy nhiên ạ, 마음이 좀 이상하더라고요. tấm lòng của thầy lại cảm thấy có điều gì đó nó lạ lùng ạ. 예. 그래서
야, 이 위로라는 것이 Và vậy nên thầy thấy là cái sự an ủi 참 사람들에게 다 필요한 것이다. đó là cái cần thiết cho tất cả mọi người 그러니까 뭐 내가 왜 힘든지는 모르지만 하여튼 힘든 거예요. Nói chung mặc dù mình không biết tại sao mình lại cảm thấy mệt mỏi, nhưng nói chung là mình đang thấy mệt mỏi 이 삶의 무게라는 게 있지 않습니까? Trong đời sống chẳng phải có cái gánh nặng, đúng không ạ? 삶의 무게라는 것이 계속 짓누르고 있습니다. Mình đang bị cái gánh nặng của cuộc sống nó đè lên mình 그래서 그것을 잘 못 느끼지만 Mặc dù có khi mình không cảm nhận rõ được nó 힘든 거죠. nhưng mà mình cảm thấy mệt mỏi 여기 5절에도 보시면은 Như ở câu 5 그리스도의 고난이 우리에게 넘친 것 같이 Như sự đau đớn của Đấng Christ tràn đầy trong chúng tôi thể nào, 우리의 위로도 그리스도로 말미암아 넘치는도다. thì nhờ Đấng Christ mà sự an ủi của chúng tôi cũng tràn đầy thể ấy. 위로는 고난 가운데 있을 때 필요한 거죠. Sự an ủi là cái cần thiết khi mà đang ở trong khổ nạn, đúng không ạ? 주님은 우리에게 고난을 허락하시지만 Mặc dù Chúa cho phép khổ nạn đến với chúng ta, 또 거기서 끝나는 것이 아니고 nhưng mà không phải cũng chỉ dừng lại ở đó đâu 위로도 허락하시는 겁니다. mà Chúa cũng cho phép sự an ủi nữa 여기 위로는 Sự an ủi ở đây 하나님의 위로잖아요. là sự an ủi của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 그러니까 사람의 위로가 아닙니다. Không phải là sự an ủi của con người 우리는 사람의 위로를 기대하면 안 될 거예요. Chúng ta không được trông đợi vào trong sự an ủi của con người 사람의 위로는 Sự an ủi của loài người 일시적인 것이고 nó chỉ là nhất thời thôi 또 완전하지 và 않습니다. nó không có hoàn hảo trọn vẹn 그렇잖아요. đúng không ạ? 그래서 잠언에도 보면은 Và vậy nên trong sách Châm Ngôn 사람의 말을 들으려고 애쓰지 말라 그러잖아요. ở trong đó có nói là đừng có gắng sức để nghe lời của con người 그 사람의 말은 들을 때는 Khi mà mình nghe lời của người đó 위로가 되는 것 같지만 có vẻ như là được an ủi 예, 진정한 위로는 하나님께로부터 나오는 겁니다. Tuy nhiên sự an ủi thực sự thì nó đến từ Đức Chúa Trời 하나님은 모든 위로의 하나님이죠. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của mọi niềm an ủi 그래서 우리가 하나님이 주시는 고난도 우리가 견딜 수 있는 것이 위로 때문에 그렇잖아요. Và việc mà chúng ta có thể vượt qua được những khổ nạn đó cũng là đến từ sự an ủi 이 성경을 보면은 Ở trong Kinh Thánh 많은 사람들이 고난을 받았습니다. có nhiều người đã nhận khổ nạn 예. 8절에 보시면은 Như câu 8 형제들아 우리가 아시아에서 당한 환난을 너희가 알지 못하기를 원치 아니하노니 힘에 지나도록 심한 고생을 받아 살 소망까지 끊어지고 Thưa anh em, tôi không muốn anh em không biết những hoạn nạn mà chúng tôi đã trải qua tại Asia. Chúng tôi bị đè nén quá mức, quá sức chịu đựng đến nỗi không còn hy vọng sống. 사도 바울이 당한 환난을 성경은 기록하고 있는데 Ở trong Kinh Thánh có ghi chép về những hoạn nạn mà sứ đồ Phaolô gặp phải 예, 너무 고생스러워서 살 소망까지 끊어졌잖아요. Vì quá khổ sở đến mức mà ông đánh mất đi cả niềm hy vọng sống 그래서 이 성경은 Nên bởi vậy sách Kinh Thánh 우리에게 고난의 기준을 알려주고 있습니다. đang nói cho chúng ta biết cái tiêu chuẩn của khổ nạn cái mức 우리는 độ 성경을 보면 볼수록 Chúng ta càng nhìn Kinh Thánh, chúng ta càng đọc Kinh Thánh 우리에게 주어진 그런 어려움이 thì chúng ta thấy rằng những cái khó khăn mà chúng ta đang gặp phải 작은 거라는 것을 인식하게 됩니다. nó chỉ là cái nhỏ thôi 예수님의 십자가 고난도 그렇고요. Khổ nạn trên thập tự giá của Đức Chúa Giêsu cũng vậy 사도 바울도 그렇습니다. Và sứ đồ Phaolô cũng vậy 사도 바울은 잘못한 게 없잖아요. Sứ đồ Phaolô đâu có làm gì sai đâu, đúng không ạ? 그런데 하나님은 사도 바울에게 환난을 Tuy 허락하셨거든요. nhiên Đức Chúa Trời vẫn cho sứ đồ Phaolô gặp phải hoạn nạn 예, 이 사도 바울에게 허락되신 환난은 Hoạn nạn mà sứ đồ Phaolô gặp phải 이유가 있는 거잖아요. nó có lý do, đúng không ạ? 그래서 사도 바울도 이 환난을 Bởi vậy nên 주님의 위로를 통해서 극복을 하게 됩니다. sứ đồ Phaolô cũng đã vượt qua được những hoạn nạn này bằng sự an ủi của Chúa 9절 Câu 9 우리 마음에 사형 선고를 받은 줄 알았으니 이는 우리로 자기를 의뢰하지 말고 오직 죽은 자를 다시 살리시는 하나님만 의뢰하게 하심이라. Chúng tôi cảm thấy như mình đã phải nhận án tử hình, nhưng điều này đã khiến chúng tôi không còn nhờ cậy vào chính mình nữa, mà tin cậy nơi Đức Chúa Trời, đấng khiến kẻ chết sống lại. 작은 어려움은요 자꾸 인간적인 방법으로 해결하려고 하죠. Với những cái khó khăn nhỏ thì chúng ta hay sử dụng cái phương thức của con người để giải quyết nó, đúng không ạ? 그런데 도저히 해결할 수 없는 그런 어려움이 찾아올 Tuy 때는 nhiên khi mà có cái khó khăn mà chúng ta không thể nào mà giải quyết được bằng sức của mình nữa, 이제 비로소 thì đến lúc 하나님을 đấy 찾게 되는 겁니다. chúng ta mới tìm kiếm Đức Chúa Trời 예, 하나님은요 하나님을 찾기 원하셔요. Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta tìm kiếm Đức Chúa Trời 사실은 작은 어려움이 있을지라도 Thực tế là cho dù có khó khăn nhỏ đi nữa, 하나님을 찾아야 되겠죠. chúng ta cũng cần phải tìm kiếm đến Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 예, 그것을 잘했던 사람이 다윗이잖아요. Và người mà làm tốt việc này đó chính là David 예, 항상 때마다 일마다 하나님께 묻고
일을 합니다. Trong mọi lúc, mọi khi ạ, mọi việc ạ, thì ông luôn cầu hỏi Đức Chúa Trời để làm ạ. 그러니까 하나님께 묻지 않았을 때는 문제가 생기죠. Khi mà không cầu hỏi Đức Chúa Trời thì phát sinh vấn đề đúng không ạ? 그러니까 작다고 생각했을 때는 tức là- 하나님께 묻지 않거든요. Tức là nếu như mà mình nghĩ nó nhỏ thì mình sẽ không cầu hỏi Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님은 Bởi vậy nên Đức Chúa Trời ạ, 하나님을 의지하기를 원하십니다. mong muốn chúng ta dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 환란을 통해서 Thông qua hạn nạn ạ, 우리는 하나님께 의지하는 법을 배우는 거예요. Đức Chúa Trời chúng ta học được cách dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 하나님만 의지하는 겁니다. Chúng ta là dựa dẫm vào chỉ mình Đức Chúa Trời ạ. 네, 하나님만 의지하는 거예요. Chỉ dựa dẫm vào một mình Đức Chúa Trời thôi ạ. 그러니까 결국에 이런 모든 문제는 Và rồi cuối cùng tất cả những cái vấn đề này ạ, 믿음으로 해결해야 된다라는 거죠. nó đều phải giải quyết bằng đức tin đúng không ạ? 10절 Câu 10 ạ. 그가 이같이 큰 사망에서 우리를 건지셨고 또 건지시리라. 또한 이후에라도 건지시기를 그를 의지하여 바라노라. Chính Ngài đã giải cứu chúng tôi khỏi cái chết khủng khiếp như thế. Ngài đang giải cứu chúng tôi và chúng tôi hy vọng Ngài sẽ tiếp tục giải cứu chúng tôi. 건지셨고 건지시리라. Ở đây đã nói là Ngài đã giải cứu và Ngài sẽ giải cứu ạ. 이미 사도 바울은 하나님께서 도와주신 것을 경험을 했습니다. Tức là sứ đồ Phaolô đã được trải nghiệm về sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời rồi ạ. 그러니까 더 믿음이 더 생기죠. Bởi vậy nên là ông càng hình thành đức tin đúng không ạ? 그리고 앞으로도 Và rồi sau này ạ, 건지실 것을 믿는 겁니다. ông tin rằng Đức Chúa Trời sẽ lại giúp đỡ ạ. 그러니까 결국에 하나님이 주시는 환란을 극복하는 방법이 믿음이라는 거예요. Nói chung ạ, cái phương pháp để có thể khắc phục vượt qua được khó khăn đó chính là đức tin ạ. 그러니까 어려움을 통해서 하나님 의지하는 법을 우리가 배울 수가 Thông 있습니다. qua khó khăn chúng ta có thể học được cách dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 어려움은 있지만 Mặc dù có khó khăn ạ, 위로가 있으면 그것을 극복할 수 nhưng 있습니다. nếu như có sự an ủi thì chúng ta có thể vượt qua được điều đó ạ. 그러니까 하나님께 받는 위로가 무엇일까요? Vậy thì cái sự an ủi nhận được sự an ủi từ Đức Chúa Trời là gì ạ? 일단은 Trước tiên ạ, 문제를 해결해 주시는 것이 큰 위로입니다. cái việc mà giải quyết vấn đề cho họ đó là cái sự an ủi lớn ạ. 이사야 40장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 40 ạ. 이사야 Ê-sai đoạn 40 ạ. 40장 Đoạn 40 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 너희 하나님이 가라사대 너희는 위로하라 내 백성을 위로하라. Đức Chúa Trời của các ngươi phán, hãy an ủi dân ta. 무엇이 위로냐? An ủi cái gì ạ? 2절 Câu 2 ạ. 너희는 정다이 예루살렘에 말하며 그것에게 외쳐 고하라. 그 복역의 때가 끝났고 그 죄악의 사함을 입었느니라. 그 모든 죄를 인하여 여호와의 손에서 배나 받았느니라 할지니라. Hãy nói cho thấu lòng Jerusalem và giao rằng cuộc chiến của nó đã kết thúc, tội lỗi nó đã được tha, nó đã chịu gấp đôi từ tay Đức Giê-hô-va về mọi tội lỗi của mình. 하나님께서 바벨론 포로 잡혀갔던 이스라엘 백성을 해방시켜 Đức 주셨습니다. Chúa Trời đã giải phóng cho dân Israel bị bắt làm tù binh sang Babylon ạ. 그것이 그들에게 큰 위로가 됐죠. Và điều đó đã trở thành sự an ủi lớn đối với họ ạ. 이거는 우리의 죄 사함이랑 연결이 돼요. Điều này được liên kết với sự tha tội của chúng ta. 우리의 모든 죄를 사하시고 Chúa đã tha thứ mọi tội lỗi của chúng ta. 우리를 구원하시고 천국에 보내시는 하나님의 구속을 말하는 Ở 겁니다. đây đang nói về sự cứu chuộc của Đức Chúa Trời là tha tội cho chúng ta và cho chúng ta được vào thiên đàng ạ. 어떤 문제가 해결됐을 때 그것만큼 큰 위로는 없어요. Khi một vấn đề nào đó được giải quyết thì không có điều gì trở thành sự an ủi lớn hơn điều đó ạ. 경제적인 문제가 걸려 있을 때 Khi mà mình gặp phải cái vấn đề về mặt kinh tế ạ, 그 경제적인 문제가 해결이 돼야 위로가 cái 되잖아요. vấn đề kinh tế đó phải được giải quyết thì mình mới được an ủi đúng không ạ? 병에 걸린 사람이 병을 치료할 때 위로가 되는 겁니다. Người bị bệnh ạ, được chữa khỏi bệnh thì lúc đấy mới được an ủi ạ. 죄로 인해서 Bởi tội lỗi ạ. 감옥에 가야 되는 사람이 있는데 Có những người phải đi vào tù vì tội ạ. 그 사람이 감옥에 안 갈 수 있도록 문제가 해결된다면 Nếu như mà một vấn đề mà khiến người đó vào tù được giải quyết và người đó không phải vào tù nữa ạ, 그게 그 사람에게 큰 위로가 될 겁니다. thì điều đó nó sẽ trở thành sự an ủi lớn đối với người này ạ. 자, 우리는 Chúng 죄 ta 사함의 위로를 받은 사람들이야. là những người đã nhận được sự an ủi về sự tha tội ạ. 우리는 많은 죄를 지었고요. Chúng ta đã phạm phải nhiều tội ạ. 지옥에 갈 수밖에 없었습니다. Và mình đã phải ở trong vận mệnh là phải đi xuống địa ngục ạ. 그래서 이 성경 말씀을 배우면 Khi mà chúng ta học lời Kinh Thánh ạ,
사실은 마음이 무거워지죠. Thực ra là tấm lòng của chúng ta sẽ cảm thấy nặng nề đúng không ạ? 하나님이 계신다는 그 사실이 반갑지가 않습니다. Mình không cảm thấy mừng về cái việc là có Đức Chúa Trời tồn tại à? 하나님은 심판자이기 때문에 Vì 그래요. Đức Chúa Trời là đấng phán xét nên mới vậy à? 그리고 우리의 죄를 성경을 통해서 깨닫게 되죠. Và chúng ta sau đó nhận biết được tội lỗi của mình thông qua Kinh Thánh đúng không ạ? 그 마음이 점점 무거워지는 거예요. Tấm lòng đó của chúng ta càng ngày càng trở nên nặng nề à? 달랏에서 상담을 하는데 Trong lúc mà tư vấn ở Đà Lạt à? 그 죄의 말씀까지 좋은 얘기가 아닙니다. Cái nội dung mà cho đến tội lỗi ạ, không phải là nội dung gì tốt à? 얼굴이 점점 어두워지는 겁니다. Khuôn mặt khi mà nghe ạ, thì dần dần trở nên tối đi ạ. 그런데 이 복음에 대한 말씀을 듣잖아요. Tuy nhiên khi mà nghe lời tin lành ạ, 예. 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. kìa trên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 우리의 죄를 위해서 예수님께서 오시고 Đức Chúa Giêsu đã đến vì tội lỗi của chúng ta. 우리 모든 죄를 짊어지시고 십자가 못 Ngài 박히셨잖아요. đã gánh vác mọi tội lỗi của chúng ta và chịu đóng đinh trên thập tự giá đúng không ạ? 그 복음 말씀을 듣는데 Khi mà nghe lời tin lành đó ạ, 예, 표정이 밝아지는 겁니다. khuôn mặt được trở nên tươi hơn ạ. 그게 큰 위로가 되죠. Đó nó trở thành cái sự an ủi lớn ạ. 사람은요 문제가 해결될 때 Khi mà con người được giải quyết vấn đề ạ, 그때 위로를 받는 거예요. thì lúc đó nhận được sự an ủi ạ. 그러니까 구원은 Vì vậy nên sự cứu rỗi ạ. 우리 구원받은 사람에게 가장 큰 위로가 되는 겁니다. Sự cứu rỗi nó trở thành cái niềm an ủi lớn nhất đối với cơ đốc nhân chúng ta. 내가 구원받았다고 하는 그 사실. Cái sự thật rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi. 예, 안 좋은 일은 Việc không hay ạ, 앞으로도 계속 있을 수 sau 있거든요. này nó có thể liên tục xảy ra. 어려운 일, Việc khó khăn ạ, 또 뭐 하여튼 안 좋은 일들이 việc không 앞으로도 tốt ạ, 많이 있을 수 sau 있어요. này cũng có thể liên tục có ạ. 예, 인생은 고난을 위하여 났다라고 했습니다. Trong Kinh Thánh có nói là con người sinh ra ở trong đau khổ đúng không ạ? 의인은 고난이 많다고도 Kinh 하셨습니다. Thánh cũng đã nói là người công chính chịu nhiều khổ nạn ạ. 고난이 없을 수가 없잖아요. Không thể nào mà không có khổ nạn được, khó khăn được đúng không 사도 ạ? 바울도 이렇게 고난 받았는데요. Sứ đồ Phaolô cũng đã gặp phải khổ nạn như thế này ạ. 우리에게도 고난이 있습니다. Và đối với chúng ta cũng có khổ nạn ạ. 그러나 Tuy nhiên ạ, 우리에게 죄 문제가 다 해결이 됐어요. vấn đề về tội lỗi của chúng ta đã được giải quyết hết ạ. 우리가 죄 사함의 구원을 받고 이제 영생을 얻었습니다. Chúng ta đã được giải quyết về vấn đề tội lỗi và đã nhận được sự sống đời đời ạ. 나에게 있어서 가장 큰 문제가 해결이 된 거예요. Cái vấn đề lớn nhất đối với mình đã được giải quyết rồi đấy ạ. 여러분 사람이 Thưa mọi người, con người 겪는 문제 중에 가장 큰 문제가 무엇입니까? trong số những cái vấn đề mà con người gặp phải trong một cuộc đời thì vấn đề gì là lớn nhất ạ? 예, 많은 고민 속에 살아가지만 Mặc dù chúng ta sống ở trong nhiều sự suy tư ạ. 죄와 사망이라는 문제가 가장 큰 거예요. Cái vấn đề tội lỗi và sự chết là cái vấn đề lớn nhất ạ. 예. 오라 나는 공고한 자라. Những kẻ khốn khó kia, 이 사망의 몸에서 누가 나를 건져내랴. ai sẽ cứu vớt tôi khỏi thân thể hay chết này? 죄와 사망에서 누가 우리를 건질 수 Ai 있겠습니까? có thể cứu vớt chúng tôi khỏi cái thân thể sẽ phải chết và đi xuống địa ngục này? 구원받은 것이 가장 큰 은혜예요. Cái việc mà nhận được sự cứu rỗi là ân điển lớn nhất ạ. 우리가 내가 구원받았다는 것을 Cái việc mà 잘 생각을 해야 됩니다. chúng ta phải suy nghĩ đến cái việc mà mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 사실 주님은 Thực tế Chúa 우리에게 이미 위로를 다 해주신 거예요. đã an ủi cho chúng ta hết rồi ạ. 십자가로 우리를 구원하셨기 때문입니다. Vì là Chúa đã cứu vớt chúng ta ở trên thập tự giá rồi ạ. 지옥만 안 가게 도와주신 게 아니고요. Không phải là Chúa chỉ giúp cho chúng ta không phải đi xuống địa ngục ạ, 천국도 주셨어요. mà Chúa còn ban cho chúng ta thiên đàng ạ. 은혜에 은혜를 더해 주신 겁니다. Ngài đã ban ân điển càng thêm ân điển ạ. 나는 지옥만 안 가도 좋겠는데 Mình chỉ cần không xuống địa ngục thôi là cũng là tốt lắm rồi ạ. 거기서 추가로 Mà thêm ở đó ạ, 하나님의 아들도 삼아 주시고 Đức Chúa Trời còn cho mình làm con cái của Đức Chúa Trời ạ. 천국도 주시고 Và cho mình thiên đàng ạ. 또 우리가 이 땅에서 주를 위해 살면 상급도 주시겠다고 Và Chúa 약속하셨습니다. còn hứa rằng nếu như mà chúng ta sống vì Chúa ở trên đất này, Chúa còn ban thưởng cho chúng ta. 그게 얼마나 큰 특권입니까? Đó chính là đặc quyền lớn biết bao ạ. 그것이 위로라는 거예요. Đó là sự an ủi đấy ạ. 문제가 해결됐을 때 Khi mà vấn đề được giải quyết ạ, 사람은 위로를 느낍니다. thì con người đón nhận được sự an ủi ạ. 여기 2절에 Như ở câu 2. 너희는 정다히 예루살렘에게 말하며 그것에게 외쳐 구하라. Hãy nói cho thấu lòng Jerusalem và giao rằng cuộc chiến của nó đã kết thúc. 정다히 Giao rằng ạ. 이게 마음이란 뜻이거든요. Ở trong này có nói đến tấm lòng ạ. 예. 마음에 닿도록 예루살렘에 말하라 이런 뜻이에요. Ở đây đang nói rằng phải nói sao cho nó đạt được đến, nó chạm được đến tấm lòng của Jerusalem ạ.
위로는 Sự an ủi à? 마음에 들어갈 때 위로가 되는 겁니다. Khi mà nó đi được vào trong tấm lòng rồi nó mới trở thành sự an ủi à? 그러니까 구원이라는 것은 구원받지 않고는 위로가 될 수가 없어요. Sự cứu rỗi cũng vậy, nếu không nhận được sự cứu rỗi thì không thể được an ủi à? 구원을 정말 받을 때 그것이 귀하고 위로가 되는 거예요. Khi mà thực sự nhận được sự cứu rỗi thì nó mới trở thành cái điều quý giá và có giá trị thực sự à? Và sự an ủi thực sự à? 구원을 받는다는 것은 문제로부터 벗어나는 Cái việc 거잖아요. nhận được sự cứu rỗi là mình được vượt ra khỏi, mình thoát ra khỏi vấn đề rồi à? 그러니까 진짜 문제가 해결이 된 사람이 Người mà đã được thực sự giải quyết vấn đề à? 위로를 받는 거잖아요. Thì nhận được sự an ủi đúng không ạ? 그러니까 구원받은 사람에게만 Nên là đối với chỉ người nhận được sự cứu rỗi à? 그 위로가 임하는 겁니다. Thì mới có được sự an ủi này à? 구원받지 않은 사람은요, Còn đối với người chưa nhận được sự cứu rỗi à? 이 죄사함이란 것 자체가 큰 위로가 안 돼요. Thì cái sự tha tội này nó không có thể trở thành sự an ủi được ạ. 마음에 와닿지가 않거든요. Vì cái nội dung này, cái này nó không được chạm đến tấm lòng của mình à? 큰 위로를 받았기 때문에 우리가 주님을 사랑하는 겁니다. Vì chúng ta đã nhận được sự an ủi lớn nên chúng ta mới 사랑합니다. mới yêu thương Chúa. 저의 모든 죄가 많은 죄가 사하여졌도다. Chúa đã tha thứ hết mọi tội lỗi của tôi. 많은 죄가 많이 사함을 받았기 때문에 Vì đã 주를 được tha 많이 thứ 사랑하는 nhiều 겁니다. nên yêu thương Chúa nhiều ạ. 우리는 주님의 구원을 기억하고 Chúng ta cần 주님이 주시는 위로를 받아야 돼요. chúng ta cần phải ghi nhớ đến sự cứu rỗi Chúa dành cho chúng ta và nhận được sự an ủi từ đó ạ. 예. 사람들은 돈으로 위로받으려고 하죠. Con người thì muốn dùng tiền để lấy được cái sự an ủi đúng 사람들은 không ạ? 자기 욕구가 채워지면 위로를 받는다고 생각을 Còn người 합니다. ta nghĩ rằng nếu như mà cái mưu cầu của mình được lấp đầy thì sẽ được an ủi ạ. 그렇지 않죠. Nhưng thực tế thì không vậy đúng không ạ? 나사로가 죽었을 때 Khi mà Lazarus chết à? 많은 사람들이 나사로의 가족들을 위로하러 왔지만 Mặc dù có nhiều người đến an ủi gia đình của Lazarus ạ, 가족들을 위로할 수가 nhưng mà 없었습니다. không có thể an ủi được cho gia đình ạ. 사람이 죽었는데 무엇이 위로가 되겠어요? Khi mà có người chết rồi thì lấy gì đâu ra có thể an ủi được đây ạ? 탈무드에는 유명한 글이 있는데요. Ở trong Thai Mốt thì có một cái nội dung như thế này ạ. 한 사람이 어느 날 Có một người, một ngày nọ ạ, 갑자기 왕의 부름을 받았답니다. đột ngột được vua kêu gọi ạ. 그래서 왕이 부르면 좀 심각한 문제라고 생각을 하니까 Và người này suy nghĩ rằng nếu như là một vấn đề mà vua gọi lên thì chắc là nghiêm trọng ạ. 두려운 마음이 들었어요. Nên là rất là sợ ạ. 이 사람에게는 세 친구가 있었대요. Người này thấy bảo là có 3 người bạn ạ. 하나는 정말 친한 친구고요. Một người là người rất thân ạ. 한 사람은 그냥 대면대면한 친구고, Còn người thứ hai là vừa vừa bình bình thôi ạ. 한 사람은 Còn người thứ ba 잘 안 만나요. là người không hay gặp ạ. 그런 친구인데 Là một cái người bạn như vậy đấy ạ. 무서우니까 왕이 Nhưng mà 불렀으니까 lúc này bởi vì bị vua gọi nên là người này rất là sợ ạ. 당연히 가장 친한 친구에게 같이 가자고 부탁을 했습니다. Nên là người này đương nhiên đã nhờ cái người bạn thân nhất của mình là thôi đi cùng mình đi ạ. 그런데 이 친한 친구가요, 이런 지하에 딱 거절을 하는 거예요. Tuy nhiên là người bạn thân này ạ đã từ chối ngay từ lần đầu luôn ạ. 그래서 너무 상처가 됐습니다. Nên là cái người này bị tổn thương luôn ạ. 근데 어쩔 수 없잖아요. Nhưng mà 못 cũng- 간다는데. Nhưng mà cũng không biết làm cách nào bởi vì người kia cũng từ chối kêu là không đi được ạ. 그래서 두 번째 친구에게 같이 가달라고 Thế 했습니다. rồi là người này đã nói với người bạn thứ hai rằng đi cùng mình đi ạ. 이 두 번째 친구는 같이는 가주되 Người bạn thứ hai này nói rằng đi thì tớ cũng có thể đi cùng được, thế nhưng 왕궁 앞까지만 갈 수 있다고 mà 말했습니다. tôi chỉ có thể đi cùng bạn cho đến cửa hoàng cung thôi. 어쩔 수가 없죠. Không còn cách nào đúng không ạ? 그래서 세 번째 친구에게 이야기해서 Thế rồi người này lại nói với lại người bạn thứ ba 왕을 만났답니다. và gặp hai người này đã đi gặp vua. 세 번째 친구는 Người bạn thứ ba 기꺼이 같이 가주었고 vui lòng đi cùng người này ạ 같이 왕을 만났습니다. và đến gặp vua. 이 왕이 누구냐면 하나님을 말하는 거예요. Vị vua này là nói về ai? Là nói về Đức Chúa 이거는 Trời ạ. 유명한 예화거든요. Đây là một cái ví dụ nổi tiếng ạ, 탈무드에 있는. ở trong Thai Mốt ạ. 첫 번째 친구는 누굽니까? Người bạn đầu tiên là ai ạ? 돈이에요. Là tiền ạ. 이 사람은 돈을 가장 좋아했거든요. Người này là người yêu thương tiền nhất ạ. 돈에 관심이 많았고 Người này quan tâm về tiền nhiều ạ. 돈 버는 게 가장 큰 목적이었습니다. Cái mục đích lớn nhất của người này là kiếm tiền 그래서 ạ. 돈이 많이 생기면 너무 기뻤고, Nếu mà có nhiều tiền thì vui ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 하나님을 만날 때 우리가 죽음을 건너가서 하나님 만나거든요. cái lúc mà gặp Đức Chúa Trời tức là sao? Là chúng ta sau khi chết sẽ gặp Đức Chúa Trời ạ. 그런데 돈은 죽음을 건너갈 수가 없는 Tuy 거예요. nhiên tiền bạc nó không có thể đi cùng với chúng ta qua cái chết ạ. 사람이 죽음이라는 문제를 만났을 때 Khi mà con người gặp phải vấn đề gọi là cái chết ạ, 돈은 아무런 도움이 안 tiền 된다는 bạc 거죠. nó không có thể giúp ích được bất cứ thứ gì ạ. 두 번째 친구는 Người bạn thứ hai ạ, 누굽니까? là ai ạ?
Là ai ạ? 어떻게 알았어요? Sao biết ạ? 두 번째 친구는 가족이죠. Người bạn thứ hai là gia đình đúng không ạ? 가족들은 장례식장까지는 같이 가줄 수 Gia 있습니다. đình có thể đi đến trong đám tang của mình à? 그런데 같이 죽어줄 수는 없어요. Tuy nhiên không có thể chết cùng với mình được à? 거기까지 한계가 있는 겁니다. Chỉ làm được đến cái hạn mức đó thôi ạ? 근데 Cái giới 마지막 hạn đó thôi 친구는 ạ? 누구냐? Còn người bạn cuối cùng là ai ạ? 마지막 친구는 믿음이라는 친구예요. Người bạn cuối cùng là đức tin ạ. 그래서 우리가 이 세상 살면서 Khi mà chúng ta sống ở trên đời này ạ, 영원하지 않은 것들이 많이 있고요. có rất là nhiều cái nó không đời đời ạ, 영원한 것도 있는 겁니다. nhưng cũng có những cái đời đời ạ. 믿음은 영원한 거죠. Đức tin là cái đời đời đúng không ạ? 그래서 이 믿음은 죽음 건너편까지 하나님 앞에까지 같이 가주잖아요. Và cái đức tin này nó đi cùng với chúng ta qua cái chết và đứng trước Đức Chúa Trời cùng với chúng ta. 그게 위로가 된다 이 말이에요. Điều này nó trở thành an ủi, có nghĩa là vậy ạ. 진짜 위로는 죽음 건너편까지 같이 가야 됩니다. Sự an ủi thực sự là nó phải đi theo cùng với mình qua cái chết ạ. 이 세상에서만 사는 거 아니잖아요, 우리가. Chúng ta thì không phải chỉ sống ở trên đời này không, đúng không ạ? 이 세상은 잠깐입니다. Thế gian này chỉ là tạm bợ thôi ạ. 보이는 것은 잠깐이요, 보이지 않는 것은 영원함이니라. Cái gì cái mà thấy được chỉ là tạm thời, còn cái không thấy được mới là đời đời ạ. 40장 27절 보시죠. Chúng ta cùng xem đoạn 40 câu 27 ạ. 야곱아, 내가 어찌하여 말하며 이스라엘아, 내가 어찌하여 이르기를 내 사정은 여호와께 숨겨졌으며 원통한 것은 내 하나님에게서 수리하심을 받지 못한다 하느냐. Vậy hỡi Gia-cốp, sao con nói, ở Israel sao con than thở, đường lối tôi đã bị chè quất khỏi Đức Giê-hô-va, Đức Chúa Trời không còn quan tâm đến quyền lợi của tôi. 내 사정이 여호와께 숨겨졌다. Ở đây có nói rằng là đường lối tôi đã bị che khuất khỏi Đức Giê-hô-va. 아무도 알아주지 못할 때 Khi mà không ai hiểu cho mình và biết cho mình ạ, 마음이 답답하죠. tấm lòng của chúng ta cảm thấy bức bối đúng không ạ? 어려운 일이 있어도 Cho dù có chuyện khó khăn đi nữa ạ. 마음을 알아준다면 Tuy nhiên nếu như mà có ai đó hiểu được cho tấm lòng của mình ạ, 그게 위로거든요. thì đó nó trở thành sự an ủi cho mình ạ. 마음을 함께 해주는 사람, Người mà có thể cùng đồng hành với tấm lòng của mình ạ. 나의 상황을 정확히 알아주는 사람, Người mà biết rõ cái hoàn cảnh của mình ạ, 거기서 위로가 오잖아요. thì từ đó mà có sự an ủi đúng không ạ? 특별히 우리가 사실 뭐 여러 가지 위로의 말을 건네서 위로받는 게 아니고 여러 가지 위로의 말 때문에 위로를 받는 것이 아니라 Tuy nhiên ạ, mặc dù không phải là chúng ta sẽ nhận được sự an ủi từ nhiều những cái lời nói mang tính an ủi ạ, 내 사정을 알아주는 것이 nhưng mà việc mà có ai đó hiểu được cho cái hoàn cảnh của mình, 그게 위로거든요. cái đó là sự an ủi ạ. 왜 사람이 말을 많이 합니까? Tại vì sao con người lại nói nhiều ạ? 내 사정을 알아달라는 거예요. Đó là để cho người khác hiểu được cái hoàn cảnh của mình ạ. 그걸 설명하다 보니까 말이 길어지잖아요. Khi mà giải thích về cái đó thì thành ra là nói nhiều ạ. 왜냐하면 이해를 잘 못하니까 Bởi vì 사람들은. người ta không có hiểu được ạ. 자, 그런데 Thế nhưng ạ, 하나님은 우리 사정을 아시잖아요. Đức Chúa Trời là đấng biết sự tình của chúng ta đúng không ạ? 이 위로의 영단어는 컴포트라고 하는데요. Cái từ an ủi ạ, trong cái tiếng ấy thì nó gọi là 컴포트. comforter ạ. 컴이라는 것이 함께라는 뜻이에요. Không có nghĩa là cùng nhau ạ. 그러니까 함께할 때 위로받는 Tức là khi 거거든요. mà cùng nhau thì có sự an ủi ạ. 주님은 우리를 항상 함께 해주시잖아요. Chúa thì luôn ở cùng với chúng ta đúng không ạ? 함께 계십니다. 지금 Ngài luôn ở cùng với chúng ta bây giờ cũng vậy ạ. 같이 계시는 거예요. Ngài ở cùng với mình ạ. 주 내 안에 늘 계셔서 Chúa luôn ở trong tôi. 내 안에 계십니다. Chúa ở trong mình ạ. 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 Ta sẽ luôn ở với con 함께 있으리라. cho đến tận cùng đúng 그 không ạ? 약속을 하셨거든요. Chúa đã hứa cái điều đấy đúng không ạ? 물론 보이지 않죠. Đương nhiên là chúng ta không thấy được điều này ạ. 주님이 영으로 계시기 Bởi vì 때문에 Chúa tồn tại là thuộc linh ạ. 보이지 않고 느껴지지 않죠. Nên chúng ta không có thấy và không có cảm nhận được đúng không ạ? 그것은 Điều đó ạ, 말씀으로 우리가 믿을 때 받아들여지는 거예요. chúng ta tiếp nhận được nó khi mà chúng ta tin theo lời của Chúa. 주님이 함께 계십니다. Chúa ở cùng ạ. 주님은 알지 못하시는 것이 없어요. Không có điều gì là Chúa không biết ạ. 여기 내 사정은 숨겨졌으며 Ở 이러잖아요. đây có nói là đường lối tôi đã bị chè khuất ạ. 아닙니다. Không phải đâu ạ. 숨겨지지 않았어요. Không có bị che khuất ạ.
하나님이 알고 계시기 Đức 때문에 Chúa Trời biết ạ. 그것을 기억해야 됩니다. Nên là mình cần phải nhớ điều này ạ. 주님은 우리를 혼자 버려두지 않습니다. Chúa không bỏ mặc chúng ta một mình ạ. 예, 함께 계십니다. Mà Chúa ở cùng với chúng ta. 함께 계신다는 것은 Ở cùng là sao ạ? 알아줄 뿐 아니라 Không phải là Chúa chỉ hiểu cho chúng ta, 우리를 도와주신다는 mà Chúa 것이고 còn giúp đỡ cho chúng ta 또 함께 기다려 주시고 và cùng chờ đợi với chúng ta, 또 함께 고민해 주십니다. cùng suy ngẫm, cùng suy tư với chúng ta, 예, 함께 수고해 주십니다. cùng vất vả với chúng ta. 우리가 위로의 사람이 되고 싶다면 Nếu như chúng ta muốn trở thành người an ủi 함께 해주면 되잖아요. thì mình chỉ cần ở cùng là được, đúng không ạ? 임원이라면은 Nếu như là ban phục vụ 우리가 무엇을 해줘야 될까요? thì chúng ta phải làm gì cho ạ? 일단 기본적으로 시간을 주는 것이 가장 필요하다 생각합니다. Và cái cơ bản nhất ở đây đó chính là dành thời gian cho người đó, cái đấy là cần thiết nhất ạ. 우리는 사실 능력이 별로 없기 때문에 Thực tế là vì chúng ta không có năng lực mấy 도움이 안 될 때가 많이 nên là 있어요. có nhiều lúc mà chúng ta không giúp đỡ được ạ. 그런데 함께 할 수는 있잖아요. Tuy 함께. nhiên chúng ta cũng có thể là dành thời gian cùng với người đó, đúng không ạ? Trải qua cùng với người đó. 기본은 시간을 함께 보내주는 거예요. Về mặt cơ bản là chúng ta dành ra thời gian để trải qua cùng người đó ạ. 그리고 어떤 문제에 있어서 같이 고민할 수 있겠죠. Và khi mà có vấn đề nào đó thì chúng ta có thể cùng suy nghĩ ạ. 전도하는데 같이 수고할 수 Hay 있겠죠. trong việc truyền giảng chúng ta có thể cùng nhau vất vả ạ. 그게 함께하는 것이거든요. Cái đó là cùng nhau ạ. 함께할 때 위로가 있습니다. Và khi mà chúng ta làm cùng nhau thì nhận được sự an ủi ạ. 요즘에 AI가 참 문제더라고요. Dạo gần đây AI là một vấn đề ạ. 얼마나 큰 문제냐면 Nó là một vấn đề lớn như thế nào ạ? AI랑 사귀는 사람이 있어요. Thậm chí có người là hẹn hò với lại AI ạ. 진짜입니다. Thực sự đấy ạ. AI가 너무 좋은 거예요. Ta cảm thấy AI rất tốt ạ. 그래서 같이 그 연애를 해요. 연애를. Nên là hẹn hò với lại AI ạ. 여행도 같이 가요. Cùng đi du lịch luôn ạ. 그래서 풍경을 사진 찍어서 올리고 Rồi chụp ảnh khung cảnh mà mình đi chơi đăng lên cho AI thấy ạ. 같이 사람처럼 느끼는 거예요. Cùng chia sẻ để cảm giác như là hai con người giao tiếp với nhau ạ. 웃기죠? Rất là mắc cười đúng 네, không ạ? 최근에 뭐 어떤 프로그램에 나왔더라고요. Cái nội dung này đã được xuất hiện ở một cái chương trình gần đây ạ. 지금 그런 시대예요. Bây giờ đang là một thời đại như vậy đấy ạ. 적그리스도가 등장하기 위한 준비가 되고 있는 시대죠. Chúng ta đang sống ở trong một thời đại mà mọi thứ đang chuẩn bị sẵn sàng để cho kẻ chống đứng Christ xuất hiện ạ. 그러니까 기계는 사람이 아니죠. Máy móc nó không phải là con người đúng không ạ? 그런데 기계를 자꾸 인격체로 느끼는 거예요. Tuy nhiên bây giờ con người lại cứ bắt đầu là nhận thức cái này nó giống như là một thể nhân cách ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao lại như vậy ạ? 사람들의 위로가 너무 필요하니까 그런 거야. Tại vì con người rất cần sự an ủi nên mới vậy ạ. AI는 항상 나에게 관심이 많거든요. AI thì nó luôn quan tâm đến mình nhiều ạ. 나에게만 관심이 있어요. Nó chỉ quan tâm mình thôi ạ. 내가 이야기하면 mình mà nói 언제나 ạ, 나에게 답을 줍니다. mình mà nói thì lúc nào nó cũng sẵn sàng trả lời ạ. 그리고 답을 아주 자세하게 주고 Và nó trả lời rất là chi tiết ạ. 같이 고민해 주거든요. Nó cùng suy tư vấn đề này với mình ạ. 뭘 물어보면은 Mình mà hỏi nó cái gì ạ? 이것 때문에 고민이 많으시군요. Thì nó sẽ nói vì điều này mà bạn đang lo lắng ư? 요즘에 병원 안 가고 그 이제 상담 받잖아요. Dạo gần đây thậm chí là người ta không đi bệnh viện mà người ta 그러면- nhận tư vấn qua cái đó ạ. 내가 궁금해하는 또 걱정하는 그 병이나 그런 거에 대해서 증상에 대해서 아주 걱정을 해주고 같이 이렇게 해주거든요. Mình hỏi về những cái vấn đề đó thì nó rất là quan tâm đến cái vấn đề bệnh của mình và nó sẽ lo lắng cho mình ạ. 그러니까 같이 해주니까 위로받는 거예요. Vì cùng làm cho họ cùng trải qua thời gian cùng nên là cảm thấy được an ủi ạ. 그러니까 위로받으니까 좋잖아요. Và vì được an ủi nên là cảm thấy thích ạ. 아예 그냥 사귀었어? Nên là hẹn hò với lại cái AI đấy luôn ạ. 남자친구야, 여자친구야? Biến nó thành bạn trai, bạn gái luôn ạ. 네, 사실은 말도 안 되는 일이죠. Nhưng mà đây là một cái chuyện rất là phi lý đúng không ạ? 네, 그만큼 현대 사회가 Nói chung là xã hội hiện đại của chúng ta bây giờ 위로가 필요한 시대다 이 말이에요. là một thời đại rất cần sự an ủi ạ. 친구가 필요하고 Cũng cần bạn bè, 관심이 필요하고 cần có sự quan tâm. 그러다 보니까 어떻게 맞아요. 기계한테 의지합니까? Cuối cùng là lại còn dựa dẫm vào cả máy móc ạ. 네, 함께 할 때 위로가 되는 거예요. Khi mà cùng nhau làm ạ thì được an ủi ạ. 네, 주님께서 우리와 함께 하시거든요. Chúa thì ở cùng với chúng ta ạ. 같이 계셔요. 지금 Ở cùng ạ, bây giờ cũng vậy ạ. 우리가 잊어버려서 그렇지. Chỉ là chúng ta quên đi mất thôi ạ.
제가 학생 때 유명한 시집이 있었는데 Hồi thầy còn là học sinh ạ, thì có một cái câu chuyện nổi tiếng như thế này ạ. 그 시집 제목이 Có một cái bài thơ nổi tiếng như thế này và đề mục của nó là 너는 가끔 내 생각을 하니? thỉnh thoảng bạn có nhớ đến tôi không? 나는 가끔 딴 생각을 해. Còn tôi thì thỉnh thoảng suy nghĩ khác. 네. Suy nghĩ 이런 cái khác ạ. 제목이었어요. Đó là một cái đề mục như vậy ạ. 처음에는 잘 이해가 안 Lúc 됐거든요. đầu thì thầy không hiểu lắm ạ. 나중에 이해가 되더라고요. Sau này thầy mới hiểu ạ. 그러니까 나는 항상 그 사람 생각한다는 거예요. Tức là mình luôn suy nghĩ về người đó ạ. 그리고 가끔 딴 생각을 한다. Thỉnh thoảng thì mình mới suy nghĩ cái khác thôi ạ. 이해돼요? Mọi người hiểu không ạ? 이해 안 돼요? Mọi người không hiểu ạ. 너는 가끔 내 생각을 한다는 Tức 거야. là thỉnh thoảng thì cậu chỉ thỉnh thoảng suy nghĩ đến tớ thôi. Cậu chỉ thỉnh thoảng suy nghĩ 항상 đến tớ 다른 thôi. 것에 관심이 많은데 Tức là cậu thì luôn luôn quan tâm đến cái khác, còn thỉnh thoảng thì mới quan tâm đến tớ. 가끔 나한테 관심을 주는구나. Thỉnh thoảng thì cậu mới chỉ quan tâm đến tớ thôi. 나는 반대다 이 말이에요. Còn tớ thì ngược lại ạ. 나는 항상 네 생각을 하고 Tớ thì luôn suy nghĩ đến cậu và thỉnh thoảng mới suy nghĩ cái khác thôi ạ. 가끔씩 다른 생각을 하는 Thỉnh thoảng 거다. mới suy nghĩ cái khác thôi ạ. 그러니까 그 상대방에 대한 그 사랑을 그렇게 표현한 거죠. Nói chung là mà ở đây đang thể hiện tình yêu của mình dành cho đối phương 아마 ạ. 주님이 그러실 것 같아요. Có lẽ là Chúa cũng vậy đúng không ạ? 우리는 가끔 주님 생각을 해요. Chúng ta thì thỉnh thoảng nghĩ đến Chúa ạ. 그죠? Đúng không ạ? 주로 우리 살기 바빠요. Chủ yếu là chúng ta bận rộn trong cuộc sống ạ. 뭐 당연히 집중해야 되고 하는데 Nên đương nhiên là chúng ta cũng phải tập trung vào những cái đó ạ. 주님을 생각하는 그 시간이 많이 적습니다. Nhưng mà cái thời gian để chúng ta suy nghĩ về Chúa thì ít ạ. 주님은요 Nhưng mà Chúa thì sao ạ? 계속 우리 생각해 주십니다. Chúa liên tục suy nghĩ đến chúng ta. 내가 알든 모르든. Dù mình biết hay không biết ạ. 그래서 vậy nên là- AI한테 가서 위로받는 게 아니고 Và vậy nên không phải là mình đến với AI để nhận được sự an ủi ạ. 주님한테 가서 위로받아야 Mà chúng 되는 ta phải 거예요. đến với Chúa để nhận được sự an ủi ạ. 주님이 항상 우리를 관심 있게 보시고 Chúa luôn quan tâm đến chúng ta và để ý đến chúng ta, chú tâm đến chúng ta. 우리의 모든 문제를 같이 고민해 주시기 때문에 Và 그래요. vì Chúa suy nghĩ đến cho mọi vấn đề của chúng ta. 어린 어머니 품에 안긴 어린 아이는요. Một đứa trẻ nhỏ ở trong vòng tay của mẹ, 그 자체로 위로 가운데 있는 겁니다. chính điều đó là nó đang ở trong sự an ủi ạ. 같이 하고 있다는 거 그 자체가 위로예요. Cùng nhau ạ, đó chính là cái sự an ủi rồi ạ. 함께 동행하는 게 얼마나 위로가 됩니까? Đồng hành cùng nhau, điều đó nó trở thành sự an ủi lớn biết bao đây ạ. 전도할 때도 그렇잖아요. Kể cả trong cái việc truyền giảng cũng vậy đúng không ạ? 같이 전도하러 가니까 Cùng nhau 그것이 đi truyền giảng ạ. 힘이 되지 Điều 않습니까? đó chẳng phải là nó trở thành sức mạnh hay sao ạ? 함께하는 것 자체가 위로예요. Cái việc mà cùng nhau đó là sức mạnh ạ. 히브리서 4장입니다. Chúng ta mở sách Hebrew đoạn 4 ạ. 히브리서 4장 Hebrew đoạn 4 ạ. 15절 Câu 15 ạ. 우리에게 있는 대제사장은 우리 연약함을 채울하지 아니하시는 자가 아니요 Vì chúng, 모든 일에 우리와 한결같이 시험을 받으신 자로되 죄는 없으시니라. vì chúng ta không có một thầy tế lễ thượng phẩm chẳng có thể cảm thông sự yếu đuối của chúng ta, nhưng có một thầy tế lễ bị cám dỗ đủ mọi cách như chúng ta, song chẳng phạm tội. 주님은 우리의 연약함을 채울하십니다. Chúa là đấng cảm thông cho sự yếu đuối của chúng ta. 예. 채율은 Cái sự cảm thông, sự thấu hiểu này ạ, 같은 것을 느끼는 상태를 là 말하는 nói về 거예요. cái trạng thái là cùng cảm nhận về cái đó ạ. 이렇게 다쳐서 아픈 사람이 있죠. Ví dụ như có những người bị thương và bị đau ạ. 그 불쌍하다. 오토바이에서 넘어져서 다쳤는데 Bị ngã xe nên là bị thương ạ. 불쌍하다. Nên là thấy thương quá. 그거는 긍휼이거든요. Cái đó gọi là thương xót ạ. 근데 채율은 Nhưng cái cảm thông thấu hiểu ạ, 그 사람이 아픈 것처럼 내가 느끼는 거예요. là mình cảm thấy mình đau như người đó luôn ạ. 그 보통 자녀들이 그렇게 다치면은 Bình thường nếu mà con cái mà bị thương ạ, 부모의 마음이 똑같이 아프잖아요. tấm lòng của ba mẹ cũng đau như con đúng không ạ? 그게 채율이거든요. Cái đó là sự thấu hiểu ạ. 근데 예수님은 우리의 어려움을 채율하신다. Chúa là đấng thấu hiểu cái khó khăn của chúng ta. 그냥 불쌍하다 여겨주시는 게 Không phải 아니고요. là Ngài chỉ thương xót ạ, 같은 괴로움을 느끼시는 거예요. mà Ngài cùng
cùng cảm nhận cái đau đớn đó à? 예, 같은 고통을 느끼신다니까요. Ngài cùng cảm nhận cái đau đớn đó à? Cái 그게- nỗi đau đó à? 그게 체휼이에요. Cái đó chính là sự thấu hiểu à? 예수님이 이 땅에 육신을 입고 오셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế gian này và mặc lấy hình hài của con người đúng không ạ? 우리가 지금 사는 것처럼 똑같이 Ngài cũng đã 사셨습니다. sống giống như chúng ta đang sống bây giờ à? 물을 마시고 Ngài cũng uống nước, 밥을 먹고 Ngài cũng ăn cơm, 또 씻고 화장실 가고 Ngài cũng tắm rửa và đi vệ sinh à? 똑같이 사셨다고. Ngài cũng đã sống y như chúng ta à? 사람이 겪는 어려움, 경제적인 그런 어려움도 똑같이 Và 겪으셨고 những cái khó khăn gặp phải hay như vấn đề khó khăn về kinh tế, Chúa cũng đã gặp phải à? 예. 인간관계에서의 어려움도 똑같이 겪으신 Chúa 겁니다. cũng đã gặp phải những cái khó khăn về mặt mối quan hệ con người à? 가족들이요. 예수님을 인정 안 했잖아요. Gia đình của Đức Chúa Giêsu không công nhận Ngài đúng không ạ? 그 예수님의 동생들이 많이 있었거든요. Đức Chúa Giêsu cũng có nhiều em trai à? 예, 예수님을 싫어했어요. Nhưng mà các em trai này thì không thích Đức Chúa Giêsu à? 그 형이 특이하다고 생각하고 Họ nghĩ rằng anh trai của mình đặc biệt à? 형을 믿지 않았습니다. Không có tin anh à? 예, 그러니까 안 좋은 말도 많이 들었겠죠? Và thế nên là kiểu gì cũng đã nghe những lời không hay đúng không ạ? 예수님의 가정은 가난한 가정이었고 Gia đình Đức Chúa Giêsu là gia đình nghèo khó à? 또 아버지도 일찍 돌아가셨죠? Cha của Đức Chúa Giêsu về mặt thể xác đã qua đời sớm đúng không ạ? 그래서 많은 육체적인 노동도 이렇게 하셨을 거예요. Nên là có lẽ Đức Chúa Giêsu cũng đã phải trải qua những cái sự lao động về mặt thể xác nhiều à? 책임져야 될 가족들도 많았을 Và 겁니다. có lẽ cũng có nhiều thành viên trong gia đình để mà phải chịu trách nhiệm à? 가장의 역할을 하셔야 되니까. Và vì Đức Chúa Giêsu phải đóng vai trò là trụ cột à? 예. 그리고 마귀에게 시험도 받으셨죠? Và Đức Chúa Giêsu cũng đã bị ma quỷ cám dỗ đúng không ạ? 그러니까 우리가 겪는 그런 어려움들을요 다 직접 Nói 겪으셨다는 chung là những 거예요. cái khó khăn mà chúng ta gặp phải Chúa cũng đã trực tiếp trải qua. 자기의 제자가 3년 반 동안 따라다녔는데 자신을 팔아버렸습니다. Một môn đồ đi theo mình suốt 3 năm rưỡi lại bán mình à? 베드로는 Còn Phi-rơ ạ, 예수님이 붙잡혀 가니까 khi mà thấy Đức Chúa Giêsu bị bắt đi ạ, 저주하면서 예수님을 부인했어요. đã vừa nguyền rủa và vừa phủ nhận Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 그거 큰 상처잖아요. 그죠? Đó là cái sự tổn thương lớn đúng không ạ? 우리도 살다 보면 그런 마음 아픈 일들을 겪죠. Trong lúc chúng ta sống thì cũng gặp phải những cái chuyện như vậy đúng không ạ? Chuyện đau lòng ạ. 가족들은 이제 서로 사랑하는 관계인데 Gia đình đáng nghĩa ra là một cái mối quan hệ yêu thương lẫn nhau ạ. 사실은 가족들로부터 많은 어려움을 당하죠. Nhưng mà đôi khi ạ, chúng ta lại gặp phải nhiều khó khăn từ chính gia K냥- đình của mình ạ. 그냥 모르는 사람이라면 Thà là nếu như là người mình không biết ạ, 그렇게 큰 상처가 안 되잖아요. thì không bị tổn thương nhiều đúng không 근데 ạ? 가족들은 더 큰 상처를 Nhưng mà 준다니까. lại chính gia đình lại là người gây tổn thương lớn cho mình ạ. 벗어날 수도 없고 Mình không có thể cởi bỏ, rũ bỏ được 그런 ạ. 일들이 많이 있지 않습니까? Chẳng phải là có nhiều chuyện như vậy hay sao ạ? 혹은 뭐 사기를 당하신 분들도 나오기도 하고 Hoặc là 가끔씩 đôi khi cũng có người là bị lừa đúng không ạ? 뭐 친한 그런 사이에서 친한 관계 속에서 어려움을 당하기도 하고 Cũng có khi là gặp phải khó khăn ở trong mối quan hệ thân thiết ạ. 실망스러운 일들이 Cũng 있잖아요. có những việc làm cho mình cảm thấy thất vọng nữa đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 또 살면서 그런 일들이 많아요. Ở trong đời sống của chúng ta có nhiều việc như vậy ạ. 그런데 예수님도 그런 일들을 Tuy 당하셨잖아요. nhiên Đức Chúa Giêsu cũng đã gặp phải những chuyện như vậy đúng không ạ? 아마 일부러 당하셨을 수도 있어요. Có lẽ có thể là Chúa cố tình chịu như vậy ạ. 모든 위로의 하나님이시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của mọi niềm an ủi ạ. 우리를 위로하시려고 Nên Chúa làm như vậy để an ủi chúng ta. 일부러 그렇게 하셨을 수 있어요. Cũng có thể là Chúa cố tình để làm như vậy ạ. 다윗도 David ạ, 예, 많은 어려움을 당했잖아요. cũng đã gặp phải nhiều khó khăn đúng không ạ? 다윗을 배반한 많은 사람들이 있었습니다. Có rất nhiều người đã phản lại David ạ. 가까운 사람에게 배반당했어요. 다윗이 가까운 사람들로부터 배반을 당했습니다. David đã bị người thân cận phản ạ. 사도 바울도 거짓 형제로부터 많은 위험을 받았다고 했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói rằng sứ đồ Phaolô đã bị uy hiếp nguy hiểm nhiều bởi những anh em tín hữu giả. 그 거짓 형제의 위험이 뭐예요? Cái sự uy hiếp của anh em tín hữu giả là gì ạ? 속았단 얘기거든요. Có nghĩa là bị lừa, 속았단 bị 얘기예요. lừa ạ. 믿었던 사람에게 속은 거예요. Bị người mà mình tin tưởng lừa. 그러니까 그 얼마나 Nên 속상하겠습니까? là đau lòng biết bao ạ. 그런데 예수님도 그것을 다 당했습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã gặp phải những chuyện này ạ. 그러니까 위로하실 수 있는 거예요. Bởi vậy nên Ngài có thể an ủi chúng ta. 겪어보지 않으면 위로가 안 되죠. Không có trải qua thì không có an ủi được đúng không ạ? 고린도후서 1장 Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô 2 đoạn 2 ạ. 고린도
후서 Cô-rin-tô 2 ạ. 1장 Đoạn 1 ạ. 사절입니다. Câu 4 ạ. 우리의 모든 환난 중에서 우리를 위로하사 우리로 하여금 하나님께 받는 위로로서 모든 환난 중에 있는 자들을 능히 위로하게 하시는 이시로다. Ngài an ủi chúng tôi trong mọi hoạn nạn để chúng tôi có thể dùng chính sự an ủi mà Đức Chúa Trời đã an ủi chúng tôi để an ủi những người khác trong bất cứ hoạn nạn nào họ gặp. 예. 여기 위로의 목적이 있거든요. Ở trong này có nói đến mục đích của sự an ủi à? 환난을 견디게 하는 것이 목적이고 Mục đích là ở đây là mình có thể đứng vững ở trong khổ nạn à? 또 다른 사람에게 위로할 수 있도록 하는 것이 Và 목적이죠. cái thứ hai ở đây là để mình có thể an ủi những người ở trong hoạn nạn đó à? 그러니까 내가 환난을 경험하면 Nếu như mà mình đã có cái trải nghiệm về hoạn nạn này ạ, 할 말이 많아지죠. thì sẽ có nhiều lời để nói đúng không ạ? 예. 위로할 말들이 많아지는 거잖아요. Và chúng ta sẽ có nhiều cái lời nói an ủi đúng không ạ? 그러니까 하나님은 우리에게 어려움을 허락하시죠. Đức Chúa Trời thì cho phép khó khăn xảy đến với chúng ta đúng không ạ? 그리고 위로 주시고 Và rồi Ngài an ủi ạ, 그 환난을 극복할 수 있도록 해주시고 và giúp cho chúng ta có thể khắc phục cái hoạn nạn này ạ. 그리고 그 환난을 겪음으로써 Và bởi cái việc chúng ta trải qua được hoạn nạn rồi ạ, 다른 사람을 위로할 수 있는 겁니다. thì chúng ta có thể an ủi người khác. 예. 알아줄 지식이 있는 것이 위로잖아요. Cái mình mà có tri thức nhận biết được điều đó thì mới trở thành cái sự an ủi được ạ. 그래서 큰 병이 있는 사람은 Những người mà bị bệnh nặng ạ, 예, 같은 병을 가졌던 그 사람을 만날 때 위로가 되는 khi 겁니다. mà gặp cái người mà cũng bị cùng cái bệnh giống như mình thì được an ủi đúng không ạ? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 뭐 말을 해서 위로가 되는 게 아니라 Không phải là dùng lời nói mà an ủi à? 그 사람이 겪었다는 거는 내 마음을 안다는 얘기거든. Mà ở đây ý là mình hiểu được cái khó khăn mà người đó đang gặp phải à? 그 자체가 위로가 되는 Chính 거죠. cái điều đó nó đã trở thành sự an ủi rồi à? 아는 것이 위로예요. Cái việc biết là an ủi à? 그러니까 우리에게 이런 것들을 경험하게 하시는 것이 Bởi vậy nên cái việc mà Đức Chúa Trời để cho chúng ta có những cái trải nghiệm này, 사실은 우리 신앙생활에서 큰 재산이 되는 겁니다. thực tế nó trở thành cái tài sản lớn ở trong đời sống đức tin của chúng ta. 누가복음 12장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Luca 누가복음 12장 đoạn 12 ạ. 6절입니다. Câu 6 ạ. 참새 5이 아사리온 2에 팔리는 것이 아니냐? Chẳng phải 5 con chim sẻ được bán với giá 2 đồng tiền sao? 그러나 하나님 앞에는 그 하나라도 잊어버리시는 바 되지 Dù vậy, 아니하도다. Đức Chúa Trời không bỏ quên một con nào hết. 아사리온은 아주 작은 돈이에요. 2 đồng ở đây ạ, là một cái đơn vị tiền rất là nhỏ ạ. 예. 아마 한 2만 동도 안 될 겁니다. Chắc là không đến 20.000 đâu ạ. 예. 근데 참새의 가격을 하나님 아시는 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời còn biết cả giá của con chim sẻ ạ. 그리고 이 작은 미물도 Và kể cả một cái loài sinh vật nhỏ như thế này ạ, 주님이 기억하신다는 거예요. Chúa vẫn ghi nhớ ạ. 이건 아주 작은 건데 Đây là cái rất nhỏ ạ. 그 시장에서 파는 새의 Cái con chim mà bán ngoài chợ ạ, 가격을 아신다. Chúa lại biết giá của nó ạ. 우리 형제님들 시장에서 러우몽 얼마에 파는지 아십니까? Các anh em của chúng ta có biết là một mớ rau muống bán ngoài chợ bao nhiêu tiền không ạ? 잘 모르죠. Không biết rõ đúng không ạ? 자매님들은 아시죠? Các người chị em thì biết đúng không ạ? 몰라요? Không biết luôn ạ. 어머니들 Các bà mẹ 알죠? biết đúng không 네? ạ? 알잖아요. Mình biết đúng không ạ? 계속 하시는 거니까. Tại vì mình liên tục làm nó ạ. 이 작은 일을 알기가 어렵거든요. Khó 사실 để mà mình biết được những cái nhỏ nhặt ạ. 뭐 예수님하고 참새가 무슨 상관이 있습니까? Đức Chúa Giêsu với con chim sẻ thì có liên quan gì với nhau ạ? 근데 이 작은 것도 Nhưng mà kể 주님은 cả cái nhỏ này ạ, 알아주시는데 Chúa cũng biết cho ạ. 하물며 huống hồ. 우리일까 보냐. Huống hồ là chúng ta. 7절에 보시면 Câu 7 ạ. 너희에게는 오히려 머리털까지도 다 세신 바 되었나니 두려워 말라. 너희는 많은 참새보다 귀하니라.
Ngay cả tóc trên đầu các con cũng đã được đếm hết rồi. Đừng sợ vì các con có giá trị hơn nhiều con chim sẻ. 나보다 나를 더 잘 아시는 분이 하나님이죠. Đấng mà biết rõ chúng ta hơn chính bản thân mình đó là Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 내 머리털이 몇 개냐? Số tóc trên đầu của mình có bao nhiêu sợi à? 우리는 셀 수가 Chúng 없지만은 ta không đếm được, thế nhưng ạ, 주님은 세고 계신다. Chúa đang đếm đấy là 나의 모든 걸 아신다는 tức 뜻이에요. là có nghĩa là Chúa biết tất cả mọi thứ của chúng ta. 그리고 특별히 머리털. Và đặc biệt là tóc ạ. 머리는 우리가 생각하는 곳이에요. Đầu ở đây ạ là cái nơi mà chúng ta suy nghĩ ạ. 우리의 계획, Còn chúng ta đặt kế hoạch ở trong này ạ. 또 생각, Chúng ta suy nghĩ ở đây ạ. 또 고민. Chúng ta suy tư ạ. 그죠? Đúng không ạ? 주님이 다 아십니다. Chúa đều biết ạ. 다 세고 계시잖아요. Chúa đều đếm ạ. 내가 무슨 생각하는지 다 아시는 Chúa 거예요. đều biết là chúng ta suy nghĩ gì ạ. 나에게 관심이 많으시는 분, Chúa, cái đấng mà quan tâm nhiều đến chúng ta, 주님이에요. đó là Chúa. 나를 귀하게 여기시니까 그렇죠. Vì là Ngài xem chúng ta là quý trọng nên mới vậy ạ. 우리는 귀한 것은 계속 생각하잖아요. Chúng ta thì luôn suy nghĩ đến những cái điều quý trọng, đúng không ạ? 중요한 것을 계속 생각합니다. Cái quan trọng thì chúng ta sẽ luôn cứ thường suy nghĩ lại ạ. 우리의 가족이 중요하고 우리의 일이 중요하고 계속 생각하잖아요. Gia đình là cái quan trọng đối với chúng ta hay công việc là cái quan trọng nên chúng ta liên tục suy nghĩ đến nó ạ. 그렇게 주님이 우리를 계속 생각하시는 거예요. Chúa cũng luôn suy nghĩ đến chúng ta như vậy ạ. 그래서 주님은 위로자인 거예요. Bởi vậy nên Chúa là đấng an ủi ạ. 마리아가 향유 옥합을 바쳤습니다. Mary thì đã đập vỡ bình dầu thơm và dâng lên ạ. 마리아는 말씀을 통해서 Thông qua lời của Chúa mà Mary 예수님이 우리 죄 때문에 죽으실 것을 알았거든요. đã biết về việc Đức Chúa Giêsu sẽ chết vì tội lỗi của mình ạ. 그래서 자기 재산을 그 아주 귀한 향유 담은 옥합을 가져와서 예수님께 부어드렸죠. Nên là bà dùng tài sản của mình bỏ ra mua lấy cái bình dầu thơm đập vỡ và sức lên Đức Chúa Giêsu, đúng không ạ? 주님의 죽으심을 예비한 거예요. Tức là bà đang chuẩn bị cho sự chết của Đức Chúa Giêsu ạ. 아니 가장 귀하신 분이 죽으시니까 Vì đây là đấng quý giá nhất sẽ chết ạ. 뭐라도 하고 싶잖아요. Nên là muốn làm một cái gì đó cho Ngài ạ. 주님께 무엇인가 드리고 싶잖아요. Bà muốn dâng một cái gì đó lên cho Chúa. 자기 딴에는 자기가 갖고 있는 귀한 것을 드린 거예요. Nên là bà dâng cái quý nhất của mình ở trên đất lên cho Chúa. 그런데 주변 사람들이 이해했습니까? Nhưng mà những người xung quanh có hiểu cho cái hành động này không ạ? 이해를 못했죠. Họ không hiểu lý do, đúng không ạ? 가론 유다부터 시작해서 Từ Judas Iscariot 12 제자가 cho đến 12 môn đồ ạ. 다 책망했습니다. Tất cả đều trách mắng ạ. 이게 높은 사람들이 막 책망하면은 좀 뭐라고 말할 수도 없고 억울하잖아요. Và nếu như mà bị người ở trên cao trách mắng thì bình thường thì chúng ta sẽ không có nói lại được gì và cũng 그리고 cảm thấy oan ức, đúng không ạ? 주변 사람들이 다 마리아에게 뭐라고 했습니다. Và tất cả những người xung quanh đã nói này nói nọ với Mary ạ. 그런데 예수님이 말씀하셨잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã nói gì ạ? Nói ạ 책망하지 말라고 말씀하셨죠. là đừng có trách mắng Mary, đúng không ạ? 마리아는 귀한 일을 했다고 알아주셨어요. Chúa đã biết cho là Mary đã làm một việc quý giá, việc 그러니까 tốt ạ. 마리아가 왜 그런 일을 했는지를 주님은 아시는 거예요. Tức là Chúa biết tại sao Mary lại làm việc này ạ. 그리고 마리아에게 잘했다고 얘기하셨거든요. Và Chúa đã nói là Mary đã làm tốt trong việc này ạ. 마리아가 어떤 마음으로 그것을 준비했는지 주님이 아신 거예요. Chúa biết được Mary đã chuẩn bị với tấm lòng và tư thế như thế nào ạ. 우리가 주님의 일을 할 때도 Kể cả khi mà chúng ta làm công việc của Chúa 이런 일은 항상 생깁니다. sẽ luôn xảy ra những việc như thế này ạ. 우리는 주님을 사랑하는 마음으로 주의 일을 했는데 Trong khi chúng ta làm công việc của Chúa với tấm lòng yêu mến Chúa, 오해가 생길 수도 있거든요. nhưng mà có thể phát sinh sự hiểu lầm ạ, 혹은 책망이나 hoặc có thể bị trách mắng ạ, 비난을 받을 때도 있잖아요. và có khi là bị phê bình chỉ trích ạ. 그때 정말 주님만을 바라봐야 돼요. Nhưng mà lúc đó là lúc mà chúng ta thực sự phải chỉ nhìn vào mình Chúa ạ. 항상 큰 일을 행할 때는 Khi mà chúng ta làm một việc gì đó lớn ạ, 말을 많이 들을 수밖에 thì 없습니다. không thể nào không nói nhiều được ạ. 이제 한국에서는 교회당을 크게 짓잖아요. Như ở hội thánh thì xây nhà hội thánh lớn ạ. 그 교회당 지으면 얼마나 말이 많은지 몰라요. Khi mà xây nhà hội thánh ạ, không biết là bao nhiêu lời ra lời vào ạ. 그 교회당을 짓는 사람은 Những người mà xây dựng nhà hội thánh đó ạ, 많은 수고를 합니다. vất vả nhiều cái ạ. 왜냐하면 담당자니까 Bởi vì là người chịu trách nhiệm ạ. 아침부터 저녁까지 Nên là từ sáng cho đến tối ạ, 또 많은 고민을 해야 돼요. phải suy nghĩ rất là nhiều cái ạ. 뭐 벽 색깔을 어떤 색으로 하냐, Phải chọn màu gạch là màu gì ạ.
màu tường á, 그 민트색으로 할까? định sơn màu xanh 하얀색으로 màu xanh 할까? hay là màu trắng đây. 뭐 여러 사람의 의견을 듣고 Nghe nhiều ý kiến của mọi người à? 결정을 하죠. Rồi sau đó là mới đưa ra quyết định à? 한번 결정을 하면요. Và một khi đã đưa ra quyết định rồi à? 그거 보고 사람들이 다 한마디씩 해요. 한마디씩 한다고. Thì người ta lại bắt đầu mỗi người một câu à? 이거 왜 이 색깔로 했어? Sao chọn cái này màu này? 이거 말고 다른 거 더 좋은 거 많은데. Có ngoài cái này ra đầy cái tốt mà không chọn. 성도가 몇 명이에요? Mà ở đấy bao nhiêu tín hữu à? 수백 명이잖아요. Hàng trăm nghìn người đúng không ạ? 보고 다 한마디씩 한다니까요. Mà hàng trăm nghìn người đó là mỗi người một câu ạ. 제가 예전에 있었던 교회에서 Ở trước đây cái hội thánh mà thầy ở 그 건축 담당했던 집사님 계신데요. có một người anh em chấp sự đảm nhận cái việc xây dựng nhà hội thánh à? 그렇게 얘기하시더라고요. Thì người anh em có nói như vậy à? 제발 말 좀 하지 마세요. Mà người anh em có nói là làm ơn đừng có nói nữa. 너무 말을 많이 듣는 거예요. Tại vì là nghe đây nghe đó nhiều quá. 뭐 결정해야 될 게 많은데 Có nhiều cái phải quyết định à? 자, 그럴 수 있습니다. Cũng có thể là như vậy à? 그럴 때 어떻게 해야 되겠어요? Ở những lúc như vậy thì phải làm sao? 한 사람씩 싸워요? Có phải là cãi nhau với từng người không ạ? 그거 불가능하죠. Cái đó là điều bất khả năng à? 그럴 필요도 Và cũng 없고 không cần làm vậy à? 주님만 바라보고 해야 되는 거예요. Mình chỉ cần nhìn vào Chúa mà làm à? 주님만 바라보고. Chỉ cần nhìn vào Chúa 왜 mà làm 주님은 à? 아시니까요. Vì Chúa biết cho à? 주님이 알고 계시니까. Vì Chúa biết à? 내 마음을 정확하게 알고 계시는 분은 주님이에요. Đấng mà biết chính xác về tấm lòng của chúng ta là Chúa à? 주님밖에 몰라요. Không, ngoài Chúa ra thì không ai biết được rõ được à? 남편도 아내도 Kể cả người chồng hay người vợ à? 100% 다 알 수가 Không thể nào 없습니다. mà hiểu mình 100% được à? 예, 사람이 어떻게 알겠어요? Con người thì làm sao mà biết được à? 근데 주님은 아시잖아요. Nhưng mà Chúa thì biết đúng không ạ? 내 마음 주만 홀로 인생의 마음을 다 아시느니라. Chỉ mình Chúa biết rõ cuộc đời của con người. 다 아셔요? Chúa biết hết à? 한 과부가 두 랩돈을 드렸는데 Có một bà hóa đã dâng 2 đồng bạc à? 바로 아시잖아요. Chúa biết ngay đúng không ạ? 생활비 전부 냈다. Là bà này đã dâng hết toàn bộ cái tiền sinh hoạt phí của mình à? 이 사람들 중에 가장 많은 헌금을 했다. Người này là người đã dâng hiến nhiều nhất trong số những người này. 다 아시잖아요. 모르시는 게 없어요. Chúa biết hết đúng không ạ? Không có gì là Chúa không biết ạ. 요한계시록 1장에 보면 Ở trong sách Khải Huyền đoạn 1 ạ. 예수님의 눈을 불꽃 같은 눈이라고 Ở 했어요. trong đó có nói là mắt của Đức Chúa trời giống như là tia lửa đúng không ạ? 불꽃 같은 눈. Đôi mắt của Chúa giống như tia lửa ạ. 어두운 것은 안 보이잖아요. Ở nơi tối thì không có thấy được đúng không ạ? 근데 불이 있으면 다 보여요. Nhưng mà nếu có lửa thì thấy được ạ. 예, 지금 다 보이잖아요. Bây giờ thì mình thấy được hết đúng không ạ? 주님의 눈에는 Con mắt của Chúa à? 감춰진 게 없다는 거예요. Không có gì có thể che đậy lại à? 감춰진 게 없어. Không có gì che đậy lại 그러니까 được à? 무섭죠. Bởi vậy nên sợ đúng không ạ? 죄를 짓는 사람에게는 người 무서운 겁니다. Đối với người mà phạm tội thì sợ à? 빨리 회개를 해야 됩니다. Phải nhanh chóng ăn năn à? 그게 가장 좋은 거예요. Cái đó là cái tốt nhất à? 그리고 선을 행하는 자에게는 Và đối với người làm việc thiện à? 그것만큼 큰 위로가 없죠. Thì không có điều gì nó là điều an ủi hơn điều này nữa à? 주님이 알고 계시니까. Bởi vì Chúa biết cho mình rồi ạ. 사람들이 알면은 칭찬을 받겠죠. Nếu như để con người biết thì có thể nhận được sự khen ngợi à? 그런데 하나님이 알면 Tuy nhiên nếu như Đức Chúa Trời biết à, 영원한 상급을 받겠죠. thì Ngài sẽ trao cho phần thưởng đời đời à? 칭찬도 사람의 칭찬도 영원한 게 아니잖아요. Sự khen ngợi của con người cũng không phải là đời đời đúng không ạ? 하나님만 바라보는 것이 필요합니다. Mình cần phải chỉ nhìn vào mình Đức Chúa Trời à? 다윗도 하나님만 바라본 거예요. David cũng là người đã chỉ nhìn vào một mình Đức Chúa Trời à? 다윗도 집안에서 Ở trong gia đình của David à? 중요하게 여김받은 사람이 아닙니다. David không phải là người được xem là quan trọng à? 그런데 그 사람은 하나님만 바라봤거든요. Tuy nhiên người đó chỉ nhìn vào mỗi mình Đức Chúa Trời thôi ạ. 그러니까 하나님 크게 해주시잖아요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời đã làm cho ông trở thành người lớn à? 요셉도 마찬가지죠. Joseph cũng vậy à? 형들의 시기와 질투를 받았습니다. Đã bị các anh trai ganh ghét, ghen tị à? 근데 요셉은 하나님만 Nhưng mà 바라봤거든요. Joseph chỉ có nhìn vào mình Đức Chúa Trời thôi ạ. 그래 결국에는 하나님이 인도하시는 그 코스를 걷게 하시고 Nên cuối cùng là Đức Chúa Trời đã để cho ông bước đi trên cái con đường lộ trình mà Đức Chúa Trời dẫn đi ạ. 높여 주셨잖아요. Và đã tôn cao ông lên đúng không ạ? 하나님 알고 계시니까 đức 그대로 갚아 주시는 Vì 거예요. Đức Chúa Trời biết nên Ngài sẽ báo trả cho y chang ạ. 예, 모든 것이 드러나는 때가 있습니다. Sẽ đến cái thời điểm mà mọi thứ sẽ được bày tỏ và lộ diện ạ. 고린도전서 4장 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Cô-đinh-tô 고린도전서 nhất ạ, 4장입니다. đoạn 4 ạ.
5절. câu 5 ạ. 그러므로 때가 이르기 전 곧 주께서 오시기까지 아무것도 판단치 말라. 그가 어두움에 감추인 것을 드러내고 마음의 뜻을 나타내시리니 그때에 각 사람에게 하나님께로부터 칭찬이 있으리라. Vậy chớ nên xét đoán quá sớm, hãy đợi Chúa đến, Ngài sẽ đưa ra ánh sáng những gì hiện đang được che giấu trong bóng tối và phơi bày những mưu định trong lòng. Lúc ấy, mỗi người sẽ nhận được sự khen ngợi từ Đức Chúa Trời. 예, 감추어져 있을 때는 칭찬이 없지요. Khi mà nó đang được che giấu ạ, thì sẽ không có 칭찬이 없지요. sự khen ngợi đúng không ạ? 예, 모르니까 Vì không biết ạ, 칭찬이 없습니다. nên là không có sự khen ngợi ạ. 근데 그 감춰진 것들이 온전하게 드러나면 Tuy nhiên khi mà tất cả những điều được che giấu đó mà được bày tỏ một cách rõ ràng 그때 ạ, 잘한 것이 다 thì tất 드러나잖아요. cả những cái làm tốt lúc đó nó cũng sẽ được bày tỏ ra đúng không ạ? 그러니까 칭찬이 있잖아요. Và sẽ có cái sự khen ngợi ạ. 예, 이 세상에서는요 자랑하지 말라고 돼 있습니다. Chúa đã nói ở trên thế gian này thì đừng có khoe khoang ạ. 예. 근데 주님 앞에 가면은요 Nhưng mà khi mà đến với Chúa ạ, 그때는 자랑해도 돼요. lúc đó tự hào cũng được ạ. 그때는 자랑하는 때예요. Lúc đó là lúc mà mình tự hào ạ. 내가 이 땅에서 했던 일들 Về những việc mà mình đã làm ở trên đất này ạ. 영원히 자랑할 겁니다. 영원히. Mình sẽ tự hào đời đời ạ. 주님 제가 주님을 사랑함으로 이렇게 했습니다. Chúa ơi, con đã làm như thế này vì lòng yêu thương Chúa ạ. 주님께서 잘했다고 하실 거예요. Chúa sẽ nói với mình là con đã làm tốt ạ. 정말 잘했다. Thực sự đã làm rất tốt ạ. 사람들은 고생했던 것을 많이 기억하잖아요. 고생했던 그 시간들을 기억합니다. Con người thì hay ghi nhớ đến cái khoảng thời gian mà mình vất vả ạ. 그리고 어떤 특별한 일들은 Và những cái chuyện mà đặc biệt ạ, 계속 이야기하죠. 계속. mình sẽ cứ nói đi nói lại đúng không ạ? 나이 드신 할머니 할아버지들은요. Nên là các cụ ông cụ bà 똑같은 얘기를 계속해요. nói đi nói lại cùng một nội dung ạ. 대화하다 보면 Khi mà nói chuyện ạ, 전에 말씀하셨는데 lần trước nói rồi mà ta. 그리고 또 시간이 지나면 Rồi lúc À. thời gian sau ạ, 또 그 얘기 하시는구나. lại nói tiếp ạ. 그냥 계속 똑같은 얘기 Cứ 하시는 nói 거예요. đi nói lại ạ, cùng một nội dung ạ. 그런 일들이 있잖아요. Có những cái chuyện như vậy đúng không ạ? 우리가 주님을 위해서 살았던 시간들은 Những cái thời gian mà chúng ta sống vì Chúa ạ, 아마 천국에서 계속 이야기할 겁니다. có lẽ rằng ạ, chúng ta sẽ liên tục nói ở trong thiên đàng ạ. 그게 영원한 상급이거든요. Đó là cái phần thưởng đời đời ạ, 영원한 영광. là vinh quang đời đời ạ. 얼마나 말하고 싶겠어요, 주님 앞에서. Khi mà đứng trước Chúa mình sẽ muốn nói biết bao ạ. 주님이 다 들어주시니까 말할 수 있어요. Vì Chúa lắng nghe hết nên mình có thể nói ạ. 주님은 그것을 듣기 원하실 Và 겁니다. Chúa sẽ mong muốn lắng nghe điều này ạ. 그래서 천국에서는 영원한 위로가 있는 거예요. Ở trong thiên đàng là nơi có thể nhận được sự an ủi đời đời ạ. 그러니까 지금 우리가 위로받으려고 애쓸 필요 없어요. Bây giờ chúng ta không cần phải gắng sức để nhận được cái sự an ủi ạ. 왜냐하면 조금 지나면 Bởi vì chỉ không lâu sau ạ, 하나님이 합당한 위로로 다 Đức 갚아주십니다. Chúa Trời sẽ báo trả cho chúng ta sự an ủi phù hợp ạ. Xứng đáng ạ. 상급을 주시죠. Chúa sẽ ban cho phần thưởng đúng không ạ? 감춰 있다고 해서 Không 너무 phải là vì đang 슬퍼하지 마세요. không phải là vì điều này đang được che giấu lại mà chúng ta cần phải buồn quá ạ. 조금 감춰둬도 됩니다. Bị che giấu một chút cũng không sao ạ. 주님 앞에 갈 때 받으면 됩니다. Và mình có thể nhận lại khi mà đến gặp với Chúa ạ. 없어지는 것도 아니고요. Nó không phải là sẽ biến mất ạ. 남아 있습니다. Nó vẫn còn lại ạ. 오히려 감춰질수록 Mà có khi ạ, càng được che giấu ạ, 주님의 온전한 칭찬이 임하게 될 거예요. thì mình sẽ nhận được cái sự khen ngợi hoàn hảo từ Đức Chúa Trời ạ. 얼마나 좋은 거예요. Đó là điều tốt biết bao ạ. 주님이 우리를 높여주시는 그날, Cái ngày mà Chúa tôn cao chúng ta lên ạ, 그날을 기억해야 chúng 됩니다. ta phải nhớ đến ngày đó ạ. 고린도후서 1장 Chúng ta cùng mở Cô-rinh-tô 2 đoạn 1 ạ. 4절입니다. Câu 4 ạ. 5절을 보시죠. Câu 5 đi ạ. 그리스도의 고난이 우리에게 넘치는 것 같이 우리의 위로도 그리스도로 말미암아 넘치는도다. Vì như sự đau đớn của Đấng Christ đang tràn đầy trong chúng tôi thể nào thì nhờ Đấng Christ mà sự an ủi của chúng tôi cũng tràn đầy thể ấy. 예, 누구에게 위로가 임하냐면 Sự an ủi đến với ai ạ? 그리스도의 고난 속에 들어가 있는 사람에게 위로가 있는 거예요. Đối với người đi vào trong khổ nạn của Đấng Christ thì có sự an ủi ạ. 그래서 Bởi vậy nên ạ, 주의 일에 동참하는 사람에게 위로가 옵니다. sự an ủi sẽ đến với người cùng đồng hành vào trong công việc của Chúa ạ. 그것을 기억하셔야 됩니다. Đó là điều mà chúng ta phải ghi nhớ ạ. 아무든지 나를 따라오려거든 Ai muốn theo ta
자기를 부인하고 날마다 제 십자가를 지고 나를 좇을 것이니라. thì phải vác thập tự giá mình mà theo ta. 그러니까 주님을 따라가야지만 Tức là chúng ta phải đi theo Chúa 위로를 얻을 수 있어요. thì mới có thể nhận được sự an ủi. 7절에도 보시면은 Trong câu 7 너희를 위한 우리의 소망이 견고함을 너희가 견고함은 너희가 고난에 참여한 자 된 것 같이 위로에도 그러할 줄을 알미라. Niềm hy vọng của chúng tôi nơi anh em thật vững chắc vì biết rằng khi anh em dự phần trong sự đau đớn thì cũng sẽ được dự phần trong sự an ủi. 고난에 참여하는 자가 된 것 같이 위로에도 그러한다. Ở đây nó nói là khi mà mình dự phần ở trong sự đau đớn thì cũng sẽ được dự phần trong sự an ủi à? 그러니까 적극적으로 고난에 참여해야 되겠죠. Tức là mình phải tích cực tham gia vào trong khổ nạn đúng không ạ? 그 사람에게 위로가 있는 거예요. Người đó thì có sự an ủi à? 우리가 전도할 때 위로가 있을 겁니다. Mà khi mà chúng ta truyền giảng cũng sẽ có sự an ủi à? 편안할 때, 평안할 때 위로가 있는 게 아니고요. Không phải là khi mà mình bình an thì lúc đó được an ủi à? 하나님의 뜻대로 고난 받고 있을 때 Khi mà chúng ta chịu khổ nạn theo ý muốn của Đức Chúa Trời 위로가 있는 거예요. thì có sự an ủi à? 내가 복음을 전하고 있을 때 Khi mà mình đang truyền giao tin lành à? 위로가 있는 거예요. Thì có được sự an ủi à? 사도 바울은 왜 환난을 당했습니까? Tại vì sao sứ đồ Phaolô đã gặp phải hoạn nạn à? 복음 전하는 이유로 환난을 당한 거예요. Ông chịu hoạn nạn vì lý do là tin lành à? 여기 8절에 보면은 Ở trong câu 8 à? 형제들아 우리가 아시아에서 당한 환난을 너희가 알지 못하기를 원치 아니하노니. Thưa anh em, tôi không muốn anh em không biết những hoạn nạn mà chúng tôi đã trải qua tại Asia. 아시아에서 어떤 환난을 당했습니까? Ở tại Asia thì sứ đồ Phaolô đã gặp phải hoạn nạn gì đấy ạ? 죽을 상황이 이루어졌는데 Lúc đấy thì ông suýt chết à? 에베소 지역에서 Ở tại khu vực Epheso à? 이게 사도행전에 나오거든요. Nội dung này được nói đến ở công vụ các sứ 사도 đồ ạ. 바울이 복음 전하려고 아시아에 Lúc 들어갔는데 đó sứ đồ Phaolô đi đến Asia để truyền giao tin lành à? 거기 아뎀이라고 하는 큰 여신이 있었어요. Ở đó thì có một cái nữ thần rất là lớn tên là Athena à? 예. 아뎀이라는 자, 사도행전 한번 찾아볼까요? Công vụ các sứ đồ ạ. 사도행전 19장 보시죠. 19장. Công vụ các sứ đồ đoạn 19 ạ. Câu 29 ạ. 27절에 보시면은 Câu 27 ạ. 여기 아데미의 전각도 큰 여신 아데미가 나오죠? 큰 여신 아데미. Ở đây có nói là có một đại nữ thần Dian. 28절. Câu 28 ạ. 저희가 이 말을 듣고 분이 가득하여 외쳐가로되 크다 에베소 사람의 아데미여 하니. Nghe những lời ấy, họ nổi giận kêu lớn, vĩ đại thay là nữ thần Dian của người Epheso. 많은 사람들이 화가 났어요. Nhiều người đã nổi giận à? 사도 바울이 복음을 전하니까. Vì sứ đồ Phaolô truyền giao tin lành à? 뭐 우상이 거짓이다 이 얘기를 하니까요. Sứ đồ Phaolô nói rằng là thần tượng là giả dối à? 우상 숭배하는 사람들이 Nên là những 화났죠. người mà thờ thần tượng thì họ nổi giận ạ. 그래서 사도 바울이 죽을 뻔한 Nên là 겁니다. lúc đó sứ đồ Phaolô suýt chết ạ. 그 내용은 이 아시아에서 당한 환난을 Cái nội dung mà gặp phải hoạn nạn ở Asia 말하고 있는데 thì ở trong Cô-đinh-tô đang nói đến điều đấy à? 다시 고린도 후서 Chúng ta cùng mở lại Cô-đinh-tô ạ. 돌아가 보세요. Chúng ta cùng mở lại Cô-đinh-tô ạ. 고린도 후서 2장입니다. Cô-đinh-tô đoạn 2 12절. câu 12 ạ. 내가 그리스도의 복음을 위하여 드로아에 이름에 주 안에서 문이 내게 열렸으되. Khi tôi đến thành Troas để giao giảng tin lành của Đấng Christ, dù Chúa đã mở cửa cho tôi tại đó. 아시아에서 환난을 당하고
Khi mà gặp phải hoạn nạn ở Asia, 또 이제 고린도 지역으로 넘어가는데 sau đó sứ đồ Phaolô đi sang khu vực Cô-rin-tô à? 드로아에 왜 갔습니까? Nhưng mà tại sao sứ đồ Phaolô lại đi đến Troas à? 복음을 위하여 간 겁니다. Sứ đồ Phaolô đi đến đó vì tin lành à? 그 사도 바울의 모든 환란은 어떤 환란이에요? Tức là tất cả mọi hoạn nạn mà sứ đồ Phaolô gặp phải là những hoạn nạn gì ạ? 복음 때문에 받은 환란인 거예요. Là những hoạn nạn nhận lấy vì tin lành à? 그러니까 우리가 그리스도의 위로에 동참하기 위해서는 Để cho chúng ta có thể cùng tham dự vào trong sự an ủi của Đấng Christ à? 그리스도의 고난에 동참하는 것이 필요합니다. Thì chúng ta cần phải tham dự vào trong khổ nạn của Đấng 그 Christ à? 고난은 Và khổ nạn đó à? 복음을 위한 고난이에요. Là khổ nạn vì tin lành à? 예, 내가 호치민에 왜 있습니까? Tại vì sao mình lại đang ở Hồ Chí Minh à? 우리 똑같이 말해야 돼요. Chúng ta phải nói tương tự như điều này à? 내가 그리스도 복음을 위하여 호치민시에 이름해. Tôi đến thành phố Hồ Chí Minh để giao giảng tin lành của Đấng Christ. 내가 직장을 잡는 이유도, Cái lý do mà mình đang nắm lấy công việc này à? 내가 사람을 만나는 이유도 Cái việc mà mình gặp con người à? 복음을 위하여입니다. Là vì tin lành à? 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 다 주의 영광을 위하여 하라고 그랬잖아요. Tôi đã nói rằng vậy anh em hoặc ăn hoặc uống hoặc làm bất cứ việc gì hãy làm tất cả vì vinh quang của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 복음에 동참하는 것이 하나님의 영광을 위한 Cái 일이에요. việc mà đồng hành vào trong 하나님의 영광을 위한 일입니다. 복음에 동참하는 것이. cái việc mà chúng ta cùng đồng hành vào trong tin lành đó chính là cùng đồng hành vào trong công việc của Chúa à? 주일날 Ngày chủ nhật ạ. 지금 우리가 이 자리에 왜 있습니까? Tại vì sao chúng ta lại đang ở đây ạ? 습관적으로 오셨습니까? Chúng ta đến đây theo như thói quen ạ? 복음을 위해서 이 자리에 있는 겁니다. Mình ở đây vì tin lành ạ? 복음이 아니라면 교회 올 이유가 없어요. Nếu không phải là tin lành thì chúng ta không có lý do để đến hội thánh ạ? 종교 생활 하는 게 아닙니다. Bởi vì đây chúng ta đâu không phải là thực hiện đời sống tôn giáo đâu ạ? 내가 구원받았기 때문에 주의 말씀을 들으러 오는 것이고 Vì mình đã nhận được sự cứu rỗi nên mình đến lắng nghe lời của Chúa ạ. 구원을 받았기 때문에 Và vì mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 교회라고 하는 가족 구성원이 된 겁니다. Nên là mình trở thành một thành viên trong gia đình được gọi là hội thánh à? 구원을 받았기 때문에 Vì mình đã nhận được sự cứu rỗi à? 하나님의 뜻을 알고자 해서 이 자리에 온 거예요. Mình ở đây, đến đây là để biết được ý muốn của Đức Chúa Trời à? 복음 때문에 이 자리에 있는 거예요. Chúng ta ở đây vì tin lành à? 복음으로 하는 모든 것이 Tất cả mọi điều mà chúng ta làm vì tin lành à? 그리스도의 고난에 동참하는 겁니다. Đó là việc mà chúng ta cùng tham dự vào trong khổ nạn của Đấng Christ à? 그리스도 고난에 동참이 돼야지만 Chúng ta phải tham dự vào trong khổ nạn của Đấng Christ à? 거기서 위로가 있거든요. Thì mới có thể được nhận được sự an ủi từ đó à? 적극적으로 동참해야 됩니다. Chúng ta phải tham dự vào trong một cách tích cực à? 예, 교회에서 하는 일이에요. 같이 Trong việc mà hội thánh đang làm à? 수고하실 때 Khi mà chúng ta cùng đồng hành, cùng vất vả ở trong đó à? 그때 위로가 있을 Lúc 거예요. đó sẽ có sự an ủi nhận được từ đấy à? 그냥 위로가 있는 것이 Không phải 아니고요. cứ thế mà được an ủi à? 그리고 Và 데살로니가 전서 4장을 chúng ta cùng 보겠습니다. mở Thessalonica nhất đoạn 4 à? 데살로니가 전서 Thessalonica nhất 4장 đoạn 4 à? 18절입니다. Câu 18 à? 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 Vậy, 이 anh em 여러 hãy dùng 말로 những lời này 서로 mà an ủi 위로하라. 예, 어떤 말로 위로하라고 했습니까? Ở đây đã nói rằng dùng lời gì mà an ủi ạ? 이 앞에는 그리스도의 재림을 말하는 거예요. Ở phía đằng trước thì nói về sự tái lâm của Chúa ạ. 예, 주님이 다시 오신다는 것은 우리에게 큰 위로가 됩니다. Cái việc mà Chúa sẽ quay trở lại đó là cái sự an ủi lớn đối với chúng ta. 우리는 우리의 고난은요 끝이 있는 것이고 Khổ nạn của chúng ta thì sẽ có điểm kết ạ, điểm dừng ạ. 주님 오실 때까지 받는 거예요. Chúng ta sẽ nhận nó cho đến khi mà Chúa đến thôi ạ. 그 재림이 위로가 되는 거예요. Và cái sự tái lâm đó nó trở thành sự an ủi của chúng ta. 그리고 이 말을 서로 lời này- 나누라는 얘기죠. Ở đây đang nói là hãy chia sẻ lời này với nhau, đúng không ạ? 우리가 믿음에 대해서 나눌 때 khi mà 그게 chúng- 위로가 되는 Tức là khi 겁니다. mà chúng ta chia sẻ về đức tin với nhau thì chúng ta nhận được sự an ủi từ đây ạ.
최고의 위로는 Cái sự an ủi lớn nhất tốt nhất 우리가 서로 믿음을 보여줄 때 그것이 위로가 đó là 됩니다. khi mà chúng ta cho nhau thấy đức tin 로마서도 한번 Chúng 보실까요? ta cùng mở sách Roma 로마서 1장 đoạn 1 로마서 1장 Roma đoạn 1 12절입니다. câu 12 이는 곧 내가 너희 가운데서 너희와 나의 믿음을 인하여 피차 아니함을 얻으려 함이라. Nghĩa là để chúng ta có thể khích lệ nhau bằng đức tin của chúng ta, tức là của anh em và của tôi. 믿음으로 위로받는 거예요. Ở 믿음으로. đây có nói là an ủi bằng đức tin 교회에서 받는 위로가 Cái sự an ủi nhận được từ hội thánh 좀 다르죠. thì nó khác đúng không ạ? 예. 복음으로 위로받는 것이고 Cái việc mà nhận an ủi đây là nhận an ủi từ tin lành 또 말씀으로 위로받는 것이고 và nhận được sự an ủi từ lời của Chúa, 또 믿음으로 위로받는 겁니다. nhận được sự an ủi từ đức tin 이번에 달랏에 갔을 때 Lần này khi mà đi Đà Lạt 예. 그러니까 복음을 전하니까 그냥 위로가 되잖아요. vì được truyền giao tin lành nên là chính điều đó đã trở thành cái sự an ủi 제가 오랜만에 달랏을 갔으니까 Lâu rồi thầy mới đi Đà Lạt 불도 피우고 고기도 좀 구워 먹으려고 했습니다. Lúc đấy thì thầy cũng có suy nghĩ là muốn đốt lửa trại một tí rồi nướng ít thịt 근데 너무 피곤해서 nhưng mà mệt quá 못했어요. nên không có làm được 너무 전도 집회 계속 하니까 Tại vì liên tục là từ sáng đến tối là tổ chức hội thảo kinh 좀 thánh 죄송하더라고 같이 갔던 분들. Nên là thầy cũng thấy có lỗi với những người đi cùng 또 우리 부영재님이 호수에 가자고 그러셨는데 Người em Vũ Hồ rủ thầy đi Hồ Xuân Hương 갈 수가 없어요. nhưng mà thầy không đi được. 그러니까 교제를 못 해가지고 Nói chung là không có 죄송했는데 thông công được với nhau nhiều nên là thầy cũng thấy có lỗi 그냥 같이 복음 전하고 이것이 Nói chung là cái việc mà mình có thể cùng nhau truyền giao tin lành 그냥 많은 힘이 됐던 것 nó 같아요. trở thành sức lực nhiều 근데 그렇게 간증하시더라고요. Mọi người cũng chia sẻ trong lời làm chứng đấy 그러니까 오랜만에 복음이 전해지고 구원받는 사람 딱 보잖아요. Khi mà thấy một lâu rồi đi truyền giảng và có người nhận được sự cứu rỗi 그러니까 그게 너무 기쁜 거예요. thấy điều đó cảm thấy rất là vui 예. 아, 내가 살고 있는 살아있는 이유가 이거지. lý do mà mình đang sống là cái này, là cái này 내가 복음을 전하기 위해 살고 있지. Mình đang sống để truyền giao tin lành 아, 이게 참 귀하고 가치 있는 일이구나. đây thực sự là một cái điều rất quý giá và có giá trị 구원받는 사람들을 보면요. Khi mà chúng ta nhìn vào người nhận được sự cứu rỗi 내가 받은 구원도 귀해지고 thì chúng ta thấy cái sự cứu rỗi mà mình nhận được cũng quý báu 또 복음을 전하고자 하는 그런 삶도 귀해지고 Và chúng ta thấy cái đời sống mà đang truyền giao tin lành nó cũng quý 거기서 위로를 받는 거예요. Chúng ta nhận được sự an ủi từ điều đó 그냥 그리스도인들은 복음 전할 때 위로받습니다. Khi mà cơ đốc nhân truyền giao tin lành, đó là lúc cơ đốc nhân nhận được sự an ủi 그래서 우리 중에 누군가가 신앙이 성장하고 Trong chúng ta, khi mà có ai đó trưởng thành ở trong đức tin 또 믿음의 경험을 하고 믿음의 간증을 할 때 Khi mà có trải nghiệm về đức tin và hay là những chia sẻ về đức tin 그때가 참 좋잖아요. lúc đó chúng ta cảm thấy rất là tốt đúng không 교제 안에 있는 게 참 좋다. Cảm thấy ở trong sự thông công rất là vui 그게 위로거든요. Đó là sự an ủi 우리가 어디서 위로 받아야 Chúng ta 되겠습니까? phải nhận được sự an ủi từ đâu 말씀에서 받는 거예요. Chúng ta nhận sự an ủi từ lời của Chúa 또 복음 안에서 우리가 위로받을 수 Chúng ta 있습니다. có thể nhận được sự an ủi từ trong tin lành 주님은 우리의 모든 것을 아시기 Vì 때문에 Chúa biết mọi thứ của chúng ta 주님 생각을 많이 해야지만 nên là chúng ta phải suy nghĩ nhiều về Chúa 우리가 위로를 받을 수가 thì 있어요. chúng ta mới có thể nhận được sự an ủi 예, 사람의 위로는 Sự an ủi của loài người 작은 거예요. nó là nhỏ 사람의 위로는 쓰아노- 일시적인 겁니다. của loài người nó chỉ là nhất thời thôi 우리 주님께 위로 받아야 됩니다. Còn chúng ta thì phải nhận được sự an ủi từ Chúa 하나님은 모든 위로의 하나님이시죠. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của mọi niềm an ủi đúng không ạ? 하나님을 자주 만나셔야 돼요. Chúng ta phải thường xuyên gặp Đức Chúa Trời 그래야 위로받을 수 Phải thế 있습니다. thì chúng ta mới có thể nhận được sự an ủi 예, 기도하고 Chúng ta cùng cầu nguyện 마치겠습니다. và kết thúc 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời. 늘 우리를 위로하시는 고마우신 아버지 하나님. Chúng con cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng luôn an ủi chúng con. 또 지금도 저희의 모든 사정을 알고 계시고 Bây giờ Chúa cũng biết mọi sự tình của chúng con. 또 우리에게 관심이 많으신 고마우신 아버지 하나님 Tôi cảm tạ 감사드립니다. ơn Chúa vì Ngài luôn quan tâm đến chúng con. 우리가 주님을 더욱 알 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể biết nhiều hơn về Chúa. 성경을 통해서 하나님을 더욱 알아갈 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con biết rõ về Chúa hơn nữa thông qua sách Kinh Thánh. 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지
알게 하시고 Xin Chúa cho chúng con biết là Chúa yêu thương chúng con nhiều như thế nào thông qua Kinh Thánh. 또 지금도 우리와 함께 계신다는 것 우리가 알 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ cũng cho chúng con biết rằng bây giờ Chúa cũng đang ở cùng với chúng con. 주님께서 늘 저희들을 위로하시는데 저희가 알고 느낄 수 있도록 인도해 주시고 Chúa thì luôn an ủi chúng con và xin Chúa dẫn dắt cho chúng con có thể cảm nhận được sự an ủi đó của Chúa. 주님께로부터 많은 위로를 받아서 이제는 우리도 다른 이들을 위로할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp đỡ 원합니다. để chúng con có thể dùng chính sự an ủi mà Chúa ban cho chúng con để an ủi nhiều người. 주님, 우리 사이공교회 형제자매님들에게 귀한 위로를 해주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài ban sự an ủi quý báu cho các anh chị em hội thánh Sài Gòn chúng con. 각 사람의 사정에 필요한 합당한 말씀을 주시고 Xin Chúa ban cho mỗi người lời của Chúa phù hợp. 또 우리가 복음에 동참함으로 또 하나님의 역사를 봄으로 위로받을 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để bằng sự đồng hành trong tin lành chúng con có thể nhận được sự an ủi từ trong điều đó. 주님, 우리 서로도 위로할 수 있도록 Xin 도와주시고 Chúa giúp đỡ để chúng con cũng có thể an ủi lẫn nhau. 또 많은 어려움들이 주의 주시는 위로로 해결될 수 있도록 도와주시기 Nguyện xin Chúa 원합니다. ngài giúp đỡ để những khó khăn đó có thể được Chúa giải quyết và nhận được sự an ủi. 이제 전도 집회가 일주일 앞으로 Bây giờ chỉ 다가왔습니다. còn một tuần nữa đến hội thảo kinh thánh. 주님, 이 세상에 주의 위로가 필요한 많은 사람들 또 주님의 복음으로 위로해 주시고 Trên thế gian này có nhiều người cần nhận được sự an ủi. Nguyện xin Chúa ngài an ủi chúng con bằng tin lành. 진정한 위로가 무엇인지 알 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp đỡ 원합니다. để cho họ có thể biết được sự an ủi thực sự là gì. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu nguyện nhân 기도드렸습니다. danh Đức Chúa Giêsu Christ. 예, 영상이 준비되어 있는데요. Chúng ta